Ngày đầu tiên nhập học, tôi đe dọa Hoa Khôi không được trang điểm, không được yêu đương, không được trốn học. Bạn học cười nhạo tôi, cậu là chồng cậu ấy à? Quản chuyện rộng thật. Nhưng họ không biết rằng, kiếp trước tôi không chỉ là chồng của Hoa Khôi, mà còn là bạch nguyệt quang trong lòng cậu ấy. Kiếp trước cậu ấy thầm yêu tôi nhiều năm, nhưng vì tôi chán ghét nên không dám thổ lộ. Sau đó tôi gặp tai nạn xe và bị liệt. Cậu ấy không do dự kết hôn với tôi, còn chăm sóc tôi từng ly từng tí suốt bao năm. Vì vậy khi trọng sinh trở lại thời cấp 3, tôi quyết định chủ động tấn công. Nhưng vào ngày khai giảng năm 2 cấp 3, cả buổi sáng, tôi không thấy Lưu Như Yên đâu trong lớp. Tôi liền bóng gió hỏi bạn thân, lớp mình có ai chưa đến báo danh không? Bạn thân Thời Ngôn ngẫm vài giây rồi đáp đúng. Chính là Hoa Khôi Lưu Như Yên. Cậu ấy chưa đến trường. Nghe nói lại quen bạn trai mới rồi. Bạn trai mới chơi 2 hôm mới nhập học. Hiện giờ đang bận ở bên bạn trai. Lấy đâu ra thời gian đến trường báo danh. Năm nay Lưu Như Yên thay bạn trai như thay áo. 1 tuần đổi 2 người. 1 tháng đổi 5 người. Còn nói gì mà yêu thầm tôi kiểu học sinh cấp 3. Vậy mà chẳng ảnh hưởng gì đến việc 2 ngày đổi 1 anh. Tôi không nhịn được chửi một câu, thật đúng là trà xanh đa tình. Thời Ngôn thấy tôi cau có, không nhịn được bật cười. A Dũng, sao tự nhiên cậu lại nổi nóng thế? Chuyện Hoa Khôi là trà xanh ai mà chẳng biết. Thời Ngôn vừa nói vừa nổi sắc tâm, nhưng Hoa Khôi tuy lăng nhăng, lại đúng là rất xinh đẹp. Gương mặt đó, đôi chân đó, đúng là vật báu nhân gian. Lúc này lớp trưởng Hạ Vũ không biết đã đến từ bao giờ. Lên tiếng, xinh đẹp thì có ích gì? Chỉ là bình hoa thôi, cũng không ăn được. Loại con gái như Lưu Như Yên học lực kém, ra khỏi trường học rồi, chỉ là món đồ chơi cho mấy kẻ lắm tiền. Nghe thấy vậy tôi theo phản xạ chau mày. Kiếp trước Lưu Như Yên là ân nhân của tôi, cũng là người tôi yêu. Vì thế tôi nhìn sang Hạ Vũ, phản bác lại rằng lớp trường 360 nghề, nghề nào cũng có thể ra người tài. Học lực kém không có nghĩa là không có tài năng ở lĩnh vực khác hơn nữa. Lưu Như Yên vốn dĩ học rất giỏi, cậu ấy còn là thủ khoa đầu vào trung học. Lớp trưởng Hạ Vũ bực bội mỉa mai. Thủ khoa đầu vào chỉ chứng minh cấp 2 cậu ấy học tốt, lên cấp 3 theo không kịp chương trình, nên mới kém như vậy. Bạn thân Thời Ngôn cũng hơi tức. Lưu Như Yên không phải theo không kịp, mà là không hiểu vì sao bỗng nhiên bắt đầu buông thả. Nếu cậu ấy nghiêm túc học, hạng nhất khối chắc chắn là của cậu ấy. Hạ Vũ cảm thấy lời đó thật vô căn cứ, không muốn cãi vã nữa nên bỏ đi. Cả một ngày, Lưu Như Yên thật sự không đến. Tan học lớp trường, Hạ Vũ tìm tôi, A Dũng, cùng tôi đi tìm Lưu Như Yên đi. Nói xong cậu ấy vội giải thích, mai hội học sinh bắt đầu kiểm tra rồi, cậu ấy trốn học sẽ bị trừ điểm lớp. Tôi cũng vì danh dự tập thể của lớp mình. Cậu đi không? Tôi nhìn Hạ Vũ lại nhớ đến kiếp trước. Kiếp trước, tôi không ưa kiểu con gái như Lưu Như Yên. Tất nhiên là từ chối yêu cầu của Hạ Vũ. Vì thế lúc đó là Hạ Vũ một mình đi tìm Lưu Như Yên. Nhưng hôm sau tôi thấy Hạ Vũ cả ngày thất thần, thân sắc mơ hồ. Kiếp trước tôi vì thế mà cho rằng do Lưu Như Yên làm khó cậu ấy, dọa nạt cậu ấy. Rõ ràng lớp trưởng là vì cậu ấy, vì lớp. Vậy mà cậu ấy lại đối xử với lớp trưởng như thế. Thành ra tôi càng có thành kiến với Lưu Như Yên. Từ đó về sau cứ thấy Lưu Như Yên là tôi né tránh. Nhưng lần này tôi đã đồng ý. Hạ Vũ gật đầu với tôi nói, đi thôi. Trong lòng tôi không thoải mái. Tôi muốn xem thử cậu ấy đang mặn nồng với anh nào. Trong phòng khách có tiếng gọi tôi. Dầm một tiếng, cây bút kẻ mày bị ném xuống đất. Giận dữ mắng, trang điểm gì mà khó vậy. Lúc đó Lục Oản đang xem tivi ngẩng đầu nhìn cậu ta. Lạnh lùng châm chọc, con trai cái gì, đồ ngốc. Chị Như Yên làm xong trong nửa tiếng là cùng. Tưởng như chửi vậy. Tôi nào dám so với chị Như Yên chứ. Vừa nói vừa liếc nhìn đồng hồ. Nhưng cũng đã 7 giờ tối rồi. Sao chị Như Yên còn chưa dậy nữa? Lúc này một người đàn ông ngồi trên sofa đứng dậy nói, đúng vậy. Cô ấy nên ăn tối rồi. Tôi đi gọi cô ấy. Cậu con trai để đầu xoăn sát ra. Mấy lọn tóc cố tình dựng lên trông như cỏ khô bị vứt bừa lên. Khoác áo da đen của Kim Đông. Bên dưới là chiếc quần jean bó rách te tua, tạo cảm giác trưởng thành nửa mùa lộn xộn. Người đó chính là bạn trai mới của Lưu Như Yên mà cô vừa quen 2 hôm. Cố Ngôn thấy Cố Viêm định vào phòng ngủ gọi Lưu Như Yên. Lục Oản tốt bụng nhắc nhở, nếu không muốn bị chia tay, tốt nhất đừng vào. Chị Như Yên không thích ai vào phòng ngủ của chị ấy. Ngay cả bọn tôi còn chưa từng vào. Cố Viêm do dự nhưng nghĩ mình là bạn trai cơ mà. Cố Viêm là nam thần trường bên. Lưu Như Yên là người anh ta gặp ở quán bar 2 hôm trước.
Anh ta chủ động theo đuổi Lưu Như Yên. Trong mấy ngày hẹn hò, Lưu Như Yên luôn lạnh nhạt với anh ta. Hôm nay anh ta đến nhà cô, cũng là muốn tiến thêm một bước trong quan hệ. Đỗ Uyển khuyên không được, dứt khoát ra hiệu tay chúc may mắn. Cố Ngôn tự tin quay người bước về phía phòng ngủ. Cửa phòng ngủ bất ngờ được mở từ bên trong. Lưu Như Yên lười biếng bước ra. Cô mặc đồ ở nhà thoải mái, tóc hơi rối vì vừa tỉnh ngủ, gương mặt lạnh lùng bất cần thế gian. Vì không biểu cảm, lại càng tăng thêm phần lạnh nhạt xa cách. Cố Ngôn say mê nhìn đến mức như sắp tràn ra khỏi mắt. Lưu Như Yên, em dậy rồi à? Sao ngủ lâu vậy? Tối qua làm gì thế? Lưu Như Yên không trả lời cũng chẳng nhìn anh ta, chỉ lướt qua rót ly nước uống, rồi ngồi phịch lên sofa, nhặt cây bút kẻ mày dưới đất cười bật ra tiếng. Giang Ni nhìn thấy cứu tinh, vội kéo tay Lưu Như Yên. Chị Như Yên, cứu em với. Lưu Như Yên khẽ cong môi cười, nhìn kỹ nha. Chị chỉ dạy một lần đấy. Ngón tay mảnh khảnh của cô chậm rãi thao tác vài động tác trên mặt Giang Ni. Khuôn mặt nhỏ nhắn của Giang Ni lập tức rạng rỡ. Giang Ni xúc động ôm chầm lấy Lưu Như Yên. Chị Như Yên, chị thật thần kỳ. Sau đó mấy người chuẩn bị ra ngoài ăn tối. Lưu Như Yên đi trước, vừa mở cửa thì thấy bọn tôi đang đứng ngoài cửa. Tôi và Hạ Vũ đang định gõ cửa thì cửa đã mở. Cả hai tròn mắt. Lưu Như Yên thấy tôi, ánh mắt hơi dao động, rồi nhanh chóng rời đi không để lại dấu vết. Giang Ni giật mình kêu lên, mấy người là ai vậy? Đứng trước cửa nhà người ta lúc tối thế này làm gì? Dọa người ta đấy. Hạ Vũ ngẩng đầu nhìn Lưu Như Yên, hai má đỏ ửng rõ rệt. Cậu ấy hắng giọng. Lưu Như Yên, tôi đến tìm cậu. Lưu Như Yên lạnh lùng, tôi quen cậu sao? Hạ Vũ nghiêm túc giới thiệu, sau khi phân lớp. Cậu ở lớp 7. Tôi là lớp trưởng lớp 7. Tôi đến tìm cậu là muốn cậu ngày mai quay lại trường đi học. Lưu Như Yên khinh thường nhướng mày. Tôi đi học hay không liên quan gì cậu? Hạ Vũ nghiêm giọng, nếu cậu không đi, không chỉ bị trừ điểm danh dự cá nhân, mà còn trừ cả điểm tập thể của lớp chúng ta. Lưu Như Yên, tôi hy vọng cậu có chút tinh thần tập thể, đừng kéo tụt danh dự của lớp. Nhưng nghe thấy chuyện gì buồn cười. Lưu Như Yên chớp mắt nhẹ một cái, lười biếng. Lười đến mức không có khái niệm tinh thần tập thể. Xin lỗi nhé, tôi chưa từng có thứ đó. Gương mặt cô lạnh lùng xa cách. Khi không cười thì lạnh như băng, nhưng khi cười lại mang cảm giác lay động lòng người. Hạ Vũ vì nụ cười ấy mà thần trí hơi ngơ ngẩn. Cậu ta không tự chủ được lên tiếng trách nhẹ. Lưu Như Yên không có tâm trạng đối phó với cậu ta. Cùng tôi chia một lá gan. Làm cậu khó chịu à? Thì nhịn đi. Hạ Vũ tức đến đỏ bừng cả mặt. Lưu Như Yên, hồi cấp 2 cậu học giỏi như vậy, giờ lại tự buông thả. Làm vậy có xứng đáng với cha mẹ cậu không? Giang Ni và Lục Oản vốn đang đứng sau xem kịch, nghe Hạ Vũ nhắc đến cha mẹ, cả hai lập tức biến sắc. Cha của Lưu Như Yên nghiện cờ bạc, năm thi vào cấp 3, vì 2.000 tệ, cha cậu ấy lỡ tay đánh chết mẹ, rồi bỏ trốn. Từ đó Lưu Như Yên bắt đầu sa ngã. Hôm qua lại là ngày giỗ mẹ cậu ấy đã ở nghĩa trang suốt cả ngày, sáng nay mới về. Hạ Vũ đúng là nói trúng nỗi đau người ta. Quả nhiên, ánh mắt Lưu Như Yên trầm xuống. Lớp trưởng, cậu muốn quản tôi à? Nói rồi khẽ cong ngón tay ngoác, cười tối tăm. Được thôi, nể mặt lớp trưởng, chơi một trò chơi. Cậu thắng thì sau này tôi sẽ nghe lời cậu. Hạ Vũ vẫn chưa biết Lưu Như Yên lợi hại thế nào, chỉ nghĩ rằng có thể thuần phục cậu ấy. Lòng hư vinh trong cậu liền không ngừng bành trướng. Cậu nói thật chứ? Được, tôi chơi với cậu, nhưng cậu phải giữ lời đấy. Lưu Như Yên lười biếng nói, vào đi. Hạ Vũ đi theo cũng định bước vào, nhưng nghĩ đến tôi bên cạnh. Cậu ta quay đầu nhìn tôi, à Dũng, cậu về trước đi. Cảm ơn hôm nay đã đi cùng tôi. Tôi sợ Lưu Như Yên sẽ làm khó cậu ấy, liền nói tôi vẫn nên đi cùng cậu thì hơn. Mấy người vào đến phòng khách, ánh mắt Lưu Như Yên lại dừng trên người tôi. Cậu ấy nhíu mày, tôi có mời cậu sao? Tôi thật thà trả lời không có. Giọng tôi nhỏ nhẹ. Lưu Như Yên hơi bực, vậy thì ra ngoài đi. Những năm Lưu Như Yên chăm sóc tôi, cậu ấy luôn dịu dàng cưng chiều, khiến tôi quên mất hồi cấp 3 cậu ấy là một tiểu bá vương thực thụ. Lúc này giữa chân mày Lưu Như Yên đầy vẻ khó chịu, hoàn toàn không giống người từng thầm yêu tôi. Tâm trạng tôi dần sa sút, nhưng nhớ đến kiếp trước, tôi quyết định thử giành lấy một lần. Tôi nói tôi muốn ở lại đây. Được không? Lưu Như Yên nhìn tôi vài giây, rồi câu có hơn, không được. Mau đi đi, cậu ấy trông rất dữ. Tôi thật sự hơi sợ. Hai tay trước ngực siết chặt lấy nhau. Lưu Như Yên muốn bật cười. Mới nói vài câu đã sợ thế này.
Nếu để cậu ấy thấy chiêu trò của mình tiếp theo, có lẽ cả đời này tôi cũng phải tránh xa cậu ấy mất. Lục Oản thật sự không nhịn được nữa. Lên tiếng nói, chị Như Yên, nhìn này. Chị nể mặt nam thần trường mình chút đi, cậu ấy muốn ở lại thì cho ở lại đi. Có ảnh hưởng gì đâu. Lưu Như Yên lại hỏi tôi. Cậu thật sự không hiểu à? Tôi cúi đầu không đáp. Bỗng nhiên Lưu Như Yên nắm lấy cổ tay tôi, lôi tôi vào phòng ngủ. Biểu cảm của mọi người đều thay đổi. Hạ Vũ mặt tái xanh. Lưu Như Yên, bạn học. Cố Ngôn nghiến răng. Lưu Như Yên, cậu đang làm gì vậy? Giang Ni và Lục Oản cũng không hiểu chị Như Yên đang làm gì. Lưu Như Yên làm ngơ, chỉ nắm chặt tay tôi, kéo tôi đến cửa phòng ngủ. Cậu ấy mở cửa rồi đẩy tôi vào trong. Sau đó lập tức đóng cửa lại và khóa trái. Tôi phản ứng lại liền kéo tay nắm cửa. Quả nhiên không mở được. Tôi ở trong phòng khẽ cầu xin Lưu Như Yên thả tôi ra. Nhưng Lưu Như Yên không trả lời. Tôi bất lực thở dài, rồi quay người quan sát căn phòng. Phòng ngủ của Lưu Như Yên gọn gàng đơn giản. Ở giữa là một chiếc giường, bên phải là một tủ quần áo. Gần cửa sổ có một bàn học. Trên bàn đặt một chiếc máy tính, còn có một chồng sách. Tôi liếc qua vài quyển, đều là sách liên quan đến máy tính. Đúng như tôi mơ hồ nhớ ra, công ty của Lưu Như Yên sau này làm về lĩnh vực máy tính. Không ngờ hồi cấp 3 cậu ấy đã bắt đầu học mấy kiến thức chuyên ngành này rồi. Sau khi nhốt tôi vào phòng ngủ, Lưu Như Yên quay người lại thì thấy mấy người kia đang nhìn cậu với vẻ không vui. Cậu không giải thích gì, mặt lạnh băng đi đến trước tủ lạnh, lấy ra một quả táo, ném qua cho Hạ Vũ. Hạ Vũ luống cuống đón lấy, nói: "Cảm ơn bạn học Lưu Như Yên. Cảm ơn vì quả táo. Nhưng tôi không thích ăn táo." "Tôi thích." Lưu Như Yên cắt ngang, "Ai bảo cậu ăn?" Rồi lại chỉ về một chỗ. "Cậu đứng đó chơi trò chơi." Hạ Vũ ngượng ngùng, tay cầm quả táo đi đến đứng vào chỗ. "Trò gì vậy?" Lưu Như Yên cầm lấy phi tiêu ngồi xuống sofa, nghiêng đầu một chút rồi đặt quả táo lên đầu. Hạ Vũ chần chừ nói: "Lưu Như Yên." Lưu Như Yên mất kiên nhẫn, lạnh giọng thúc ép: "Chơi không? Không chơi thì cút, nhanh lên." Hạ Vũ ngoan ngoãn đội quả táo trên đầu, lo lắng bất an nhìn Lưu Như Yên. "Trò gì vậy? Luật chơi là gì?" Lưu Như Yên cười tà: "Luật chơi là tôi ném phi tiêu. Chỉ cần cậu không né thì coi như cậu thắng." Mặt Hạ Vũ lập tức tái mét. Cậu sợ đến mức chân run lẩy bẩy. "Lưu Như Yên, cậu..." Lưu Như Yên cười lạnh: "Đừng yên đấy, đừng nhúc nhích." Lưu Như Yên không cho cậu thêm thời gian, cầm lấy một cây phi tiêu, giơ tay ném thẳng. Lúc phi tiêu bay tới, Hạ Vũ theo phản xạ hét lên rồi né tránh, ngã lăn ra đất. Cuối cùng phi tiêu găm thẳng vào tường. Hạ Vũ run rẩy ngẩng đầu nhìn, sắc mặt càng thêm trắng bệch. Chỗ đó vốn dĩ là nơi gương mặt cậu ta đang đứng. Cậu nhìn Lưu Như Yên không còn là ánh mắt thiếu nữ nữa, mà là nỗi sợ hãi sâu sắc. Cậu ấy thật là một kẻ điên. Hạ Vũ giờ chỉ muốn trốn khỏi đây. Cậu vội vàng bò dậy, vừa khóc vừa chạy ra ngoài. Lưu Như Yên thấy vậy hừ lạnh một tiếng, rồi từ trên sofa đứng dậy, nói với mấy người còn lại: "Các cậu đi ăn đi, đừng lo cho tôi." Lục Oản và Giang Ni nhìn nhau, lại nói với Lưu Như Yên: "Chị Như Yên, chị đừng dọa nam thần trường mình nữa. Chị tha cho cậu ta đi." Nói xong cả hai đẩy nhau ra khỏi cửa. Cố Ngôn vẫn đứng nguyên tại chỗ. Thấy Lưu Như Yên định về phòng ngủ, anh ta gọi với theo: "Lưu Như Yên, chị thích cậu ta phải không?" Xưa nay chưa từng có ai được bước vào phòng ngủ của Lưu Như Yên. Vậy mà hôm nay, cậu ấy lại nhốt một chàng trai chỉ mới nói vài câu vào trong phòng ngủ. Điều này khiến anh ta thấy khó chịu. Lưu Như Yên quay lại nhìn anh ta, không kiên nhẫn nói: "Cậu cũng cút đi." Cố Ngôn cố gắng truy hỏi: "Tôi biết ngay mà, chị để ý cậu ta đúng không? Tôi mới là bạn trai chị cơ mà. Chị làm vậy có thấy có lỗi với tôi không?" Lưu Như Yên nhìn anh ta bằng ánh mắt lạnh băng. "Tôi vốn dĩ rất đào hoa, chẳng phải cậu biết sao?" Cố Ngôn giận đến đỏ cả mắt. Lưu Như Yên lại hờ hững nói thêm: "Muốn nói thì nói, không muốn thì chia tay." Cố Ngôn mắt dần đỏ hoe. Anh ta không muốn chia tay, liền dậm chân giận dỗi: "Nhớ ăn cơm đó, mai tôi lại đến tìm chị." Nói rồi quay đầu rời khỏi. Lưu Như Yên chẳng mảy may để tâm, đi thẳng về phía phòng ngủ. Mở cửa ra, thấy tôi đang ngơ ngác đứng đó. Cậu ấy lạnh nhạt hỏi: "Đứng đó làm gì?" Tôi liếc nhìn cậu ấy, rồi cúi đầu nói nhỏ: "Tôi thích đứng thôi." Lưu Như Yên nhìn tôi, thấy buồn cười: "Tôi trông đáng sợ đến thế sao?" Tôi lắc đầu. Lưu Như Yên khẽ lắc đầu là ý gì? Nói rõ ra đi. Tôi khẽ nói: "Không đáng sợ."
Lưu Như Yên nửa cười nửa không, không đáng sợ. Thế sao không dám nhìn tôi? Nói chuyện với người mà không nhìn vào đối phương là rất bất lịch sự đấy. Nói xong cậu ấy lại nghiêm nghị ra lệnh, ngẩng đầu lên. Tối nay đừng về nữa. Nghe vậy tôi theo phản xạ ngẩng mặt lên đầy hoảng hốt. Ánh mắt trong veo nhìn cậu ấy. Tim Lưu Như Yên như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Cầm cậu ấy siết chặt. Không nói gì. Thấy cậu ấy im lặng. Để xua đi sự ngượng ngùng, tôi giả vờ thản nhiên bước ngang qua cậu ấy định đi ra ngoài. Bạn học tôi đâu rồi? Đi rồi, tôi ngạc nhiên. Đi rồi à? Tôi bước vào phòng khách. Quả nhiên không còn ai. Lưu Như Yên thong thả bước theo vào phòng khách. Lại quay đầu hỏi tôi, mai cậu có đến trường không? Lưu Như Yên nhướng mày. Tôi đến trường để làm gì? Tôi thật thà đáp. Vì chúng ta là học sinh, nên phải học hành chăm chỉ. Ngày ngày tiến bộ. Hay học hành chăm chỉ. Ngày ngày tiến bộ. Lưu Như Yên lười biếng bật cười. Đó là chuyện của các học sinh ngoan. Còn tôi là học sinh hư. Cậu có biết quy tắc đầu tiên của học sinh hư là gì không? Tôi ngẩn người, còn có cả quy tắc học sinh hư à? Nghe đã thấy không nghiêm túc rồi. Tôi lắc đầu, không biết. Cậu ấy thấy tôi ngơ ngác. Tâm trạng lại càng vui. Cậu dựa vào tường. Giọng lười biếng nói, quy tắc đầu tiên của học sinh hư. Cấm học bài. Phải trốn học. Tôi lập tức cau mày. Quả nhiên là cậu ấy bịa. Lưu Như Yên thấy mặt tôi đầy khó chịu. Tâm trạng càng sung sướng hơn. Cậu bước lại gần tôi. Khẽ nói nhỏ, bạn học này. Cậu thật sự muốn tôi đến trường sao? Tôi gật đầu thật mạnh. Lưu Như Yên cong môi cười. Tại sao? Chẳng lẽ cậu muốn theo đuổi tôi à? Khoảng cách hai người rất gần. Tôi có thể cảm nhận được hơi thở nóng hổi của cậu ấy. Làn hơi ấy lướt nhẹ trên má tôi. Thêm giọng điệu trêu chọc. Má tôi lập tức đỏ bừng lan đến tận tai. Không khí thoáng chốc trở nên mờ ám. Lưu Như Yên cảm thấy cổ họng khô khốc. Cậu ấy lúng túng đứng thẳng người. Tôi thấy vậy liền lùi mấy bước. Rồi nói, tôi về trước đây. Nói xong liền định chạy ra ngoài. Nhưng Lưu Như Yên bỗng giữ chặt cổ tay tôi lại. Lực trên tay cậu ấy khiến tôi không thể vùng vẫy. Tôi ngẩng đầu lo lắng nhìn cậu ấy. Lưu Như Yên, cậu làm gì vậy? Lưu Như Yên nói, tôi đưa cậu về. Tôi theo phản xạ từ chối, không cần đâu. Tôi đi xe buýt. Dù tôi đã sống 2 kiếp, nhưng mới tốt nghiệp đại học không lâu. Lưu Như Yên sau khi cưới thì luôn dịu dàng, ân cần. Nên hiện giờ tôi thật sự không thể chống đỡ nổi. Lưu Như Yên giữ chặt cổ tay tôi. Ánh mắt nóng bỏng nhìn tôi. Tôi khẽ nói, buông ra đi. Cậu ấy nghiêm giọng, cậu xem mấy giờ rồi? Xe buýt sớm dừng rồi. Tôi đưa cậu về, giọng điệu không cho từ chối. Cậu kéo tay tôi, cầm lấy chìa khóa trên bàn. Rồi nhét một cái mũ bảo hiểm vào tay tôi. Cuối cùng kéo tôi ra khỏi cửa xuống dưới lầu. Cậu bảo tôi đứng yên tại chỗ chờ. Chốc lát sau, Lưu Như Yên chạy chiếc xe điện màu hồng. Chậm rãi dừng lại cạnh tôi. Lên xe đi, tôi vừa định đội mũ bảo hiểm thì điện thoại vang lên. Lưu Như Yên nhướng cằm ra hiệu tôi nghe máy. Tôi bấm nghe. Giọng mẹ tôi, Triệu Thục Lan vang lên. À Dũng à? Giờ hơn 8 giờ rồi. Con đang ở đâu đấy? Trước khi đến tìm Lưu Như Yên, tôi đã gọi cho mẹ Triệu Thục Lan. Nói dối rằng đang chơi game với bạn thân Thời Ngôn. Vì thế tôi tiếp tục nói dối. Con với Thời Ngôn đang ăn tối ngoài này. Con sẽ về ngay. Triệu Thục Lan biết tôi không biết nói dối, nên không nghi ngờ gì. Bà nói được rồi cúp máy. Lưu Như Yên nhìn tôi, khách quý. Lên xe đi, tài xế Như Yên hân hạnh phục vụ. Khóe miệng tôi khẽ nhếch lên. Đội mũ bảo hiểm xong liền vịn yên xe bước lên. Lưu Như Yên không quay đầu lại. Cậu ấy chỉnh lại gương chiếu hậu xong. Nói tôi nắm lấy vạt áo cậu. Cậu ngồi vậy không an toàn đâu. Tôi do dự một giây. Rồi nắm lấy vạt áo của cậu ấy. Sau đó tôi báo địa chỉ nhà mình cho cậu. Chiếc xe liền khởi động. Tốc độ không nhanh. Có lẽ là vì cậu ấy muốn tôi ngồi an toàn. Nhưng xe chạy được một lúc, tôi bỗng cảm thấy có gì đó không đúng. Tôi nhận ra đây không phải đường về nhà tôi. Nhìn kỹ thì thấy nơi này quen quen. Sao lại đến phố đi bộ rồi? Lưu Như Yên cười nhẹ một tiếng. Học sinh ngoan không được nói dối mẹ. Nên tôi đưa cậu đến phố đi bộ ăn cơm. Cậu ấy dừng xe lại. Bảo tôi xuống trước. Rồi rút chìa khóa, bước xuống với đôi chân dài. Sau đó lại nhìn tôi, đi thôi. Muốn ăn gì? Tôi ngẩng đầu hỏi cậu muốn ăn gì? Trước đây cậu ấy luôn chiều theo tôi. Cậu ấy từng nói tôi thích gì thì cậu ấy thích đó. Đến giờ tôi vẫn không biết cậu ấy thực sự thích gì. Tôi đang dò xem sở thích của cậu ấy. Lưu Như Yên mím môi cười nhẹ. Cậu ấy đáp, cậu ăn gì tôi ăn đó. Nói rồi lại hỏi, nướng,
lẩu cay hay lẩu nhỏ. Cậu biết nhiều bạn học thích ăn mấy món đó. Tôi nhìn cậu đầy tình cảm, cậu muốn ăn gì? Ánh đèn đường dịu nhẹ chiếu lên gương mặt đáng yêu của cậu. Vừa trắng vừa mịn, giống như bánh kem trong tiệm ngọt vậy, khiến người ta muốn nếm thử. Tôi nuốt nước bọt. Lưu Như Yên nói, tôi há. Tôi muốn ăn đồ ngọt. Tôi nhìn cậu, nhưng lại thỏa hiệp. Đồ ngọt không thể làm bữa chính. Chúng ta ăn cơm trước. Ăn xong rồi tôi dẫn cậu đi mua, được không? Lưu Như Yên nói được. Tôi lại hỏi lại một lần. Ngoài đồ ngọt ra, cậu còn muốn ăn gì không? Lưu Như Yên đáp một câu, sao cũng được. Vậy nên cuối cùng tôi dẫn cậu đi ăn hoành thánh, mỗi người một bát. Hoành thánh mang ra rồi, cả hai bắt đầu ăn. Lưu Như Yên ăn khá nhẹ nhàng, nhưng vẫn bắt tôi ăn trước. Cậu ấy ăn xong cũng không giục, cũng không nói gì. Chỉ ngồi đối diện nhìn tôi ăn. Tôi cảm nhận được ánh mắt của cậu. Tôi hơi đỏ mặt, nên không ăn được mấy miếng đã buông đũa. Nói tôi no rồi. Lưu Như Yên nhìn phần còn lại trong tô tôi. Hỏi, ăn ít hơn cả mèo nữa. Bạn học A Dũng, cậu thật dễ nuôi. Trong lòng tôi thấy bực. Ai bảo cậu cứ nhìn chằm chằm tôi. Làm tôi ăn cũng không yên. Hai người cùng đứng dậy. Lưu Như Yên đi thanh toán. Tôi không quên chuyện cậu muốn ăn đồ ngọt. Ra khỏi tiệm Hoành Thánh liền đi trước. Dẫn cậu ấy đến một tiệm bánh ngọt. Tôi nhìn vào tủ kính đựng bánh. Hỏi Lưu Như Yên, cậu thích cái nào? Tôi mời cậu, nhưng nghĩ đến tiền tiêu vặt ít ỏi. Tôi bổ sung thêm, nhưng đừng chọn cái đắt quá. Lưu Như Yên nghe vậy hơi muốn cười. Cậu ấy hỏi, vậy giá khoảng bao nhiêu? Tôi nghiến răng nói, dưới 100 là được. 100 đối với tôi không phải con số nhỏ. Lưu Như Yên nghe xong bật cười thật sự, chủ tiệm hào phóng ghê. Lưu Như Yên nhìn lướt qua tủ bánh. Ánh mắt dừng lại ở chiếc bánh hình thỏ. Tôi chú ý thấy ánh mắt cậu ấy. Liền chỉ vào chiếc bánh thỏ đó, cái này à? Lưu Như Yên gật đầu, lấy cái đó đi. Mềm mềm dẻo dẻo. Giống hệt cậu ấy vậy nhưng đến lúc thanh toán. Lưu Như Yên dành trả tiền. Tôi nhỏ giọng nhắc, rõ ràng là tôi mời mà. Lưu Như Yên nhận lấy chiếc bánh đã gói sẵn. Làm sao để cậu trả tiền được? Rồi cậu ấy dừng lại một chút, trêu chọc tôi, sao vậy? Cậu thật sự muốn theo đuổi tôi hả? Tôi sững người nhìn cậu ấy, không biết nói gì. Lưu Như Yên thì xách bánh đi ra ngoài. Còn nói thêm một câu, chị đây rất đắt đỏ. Muốn theo đuổi chị. Bạn học, cậu còn phải cố gắng nhiều. Tôi lại bị cậu ấy làm cho cứng họng không nói nổi lời nào. Chỉ có thể đi theo cậu ấy ra khỏi tiệm bánh. Ra ngoài rồi, Lưu Như Yên nhìn thời gian một cái. Quả thật đã không còn sớm. Thế là cậu ấy khởi động xe đưa tôi về. Để tránh bị mẹ phát hiện, tôi bảo Lưu Như Yên dừng ở con phố gần nhà tôi. Xe dừng lại. Tôi tháo mũ bảo hiểm, trả lại cho cậu ấy, đeo cặp lên lưng rồi bước đi. Đi được mấy bước, tôi lại quay đầu nhìn Lưu Như Yên. Lưu Như Yên, mai cậu có đến trường không? Lưu Như Yên nói, ngày mai cậu sẽ biết. Tôi gật đầu. Vậy tôi hy vọng mai cậu sẽ có mặt ở trường. Nói xong không đợi cậu ấy trả lời. Tôi quay lưng đi về nhà. Lưu Như Yên cũng không vội rời đi, mà đợi tôi vào tới cửa nhà. Cậu ấy mới rời đi. Sáng hôm sau tôi đến trường. Theo phản xạ, nhìn về chỗ ngồi cuối lớp. Vị trí của Lưu Như Yên vẫn trống trơn. Cậu ấy vẫn chưa đến. Tôi mím môi, lặng lẽ thở dài trong lòng. Ngồi xuống lấy sách ra ôn bài. Giờ đọc buổi sáng, lớp trưởng Hạ Vũ vẫn cúi đầu. Trạng thái giống hệt kiếp trước. Sau khi đi tìm Lưu Như Yên, cả người cậu ấy trông không được tốt. Giờ đọc kết thúc, cậu ấy liền gục đầu xuống bàn. Tôi do dự không hỏi. Bạn thân Thời Ngôn rủ tôi đi vệ sinh. Tôi đứng dậy ra ngoài hít thở chút không khí. Thời Ngôn tò mò hỏi tôi, lớp trưởng làm sao vậy? Tớ vừa đến đã thấy cậu ta như mất hồn. Hôm qua tôi đi cùng lớp trưởng. Hạ Vũ đến tìm Lưu Như Yên. Nhưng Lưu Như Yên nhốt tôi trong phòng ngủ. Tôi cũng không rõ đã xảy ra chuyện gì. Tôi nói, tôi cũng không biết. Có thể là áp lực học hành lớn quá. Thời Ngôn gật gù ra vẻ suy nghĩ. Rất nhanh sau đó chuông vào học vang lên. Tiết đầu là toán. Trước đây tôi học lực trung bình. Dù đã trọng sinh nhưng cũng quên gần hết rồi. Nên kiếp này phải cố gắng thật sự. Trong lớp, lớp trưởng Hạ Vũ vẫn đang gục mặt. Tôi nghĩ một lúc rồi lên tiếng nhắc, lớp trưởng. Cậu ngủ rồi à? Vào tiết rồi đấy. Hạ Vũ ngẩng đầu, ánh mắt ngây dại. Tôi hỏi, lớp trưởng cậu sao vậy? Hạ Vũ nghẹn ngào nói, Lưu Như Yên. Cậu ấy thật đáng sợ. Tôi sau này sẽ không bao giờ quản cậu ấy nữa. Cậu cũng tốt nhất tránh xa cậu ấy ra. Chúng ta không chọc nổi cậu ấy đâu. Cậu ấy thật sự rất đáng sợ. Cậu ấy chỉ đang oán trách Lưu Như Yên.
cũng không nói rõ Lưu Như Yên đã làm gì với cậu ấy. Tôi cũng không hỏi tiếp. Nhưng sau đó, cậu ấy lại hạ giọng hỏi. Hôm qua Lưu Như Yên nhốt cậu trong phòng ngủ. Cậu ấy có làm gì cậu không? Tôi không muốn nói nhiều. Liền đáp không có gì xảy ra cả. Hạ Vũ tỏ ra không tin. Thật sao? Hai người. Không phải đã làm gì đó không nên làm chứ? Tôi không vui. Cái gì gọi là việc không nên làm? Biểu cảm Hạ Vũ khó xử. Như thể muốn nói lại thôi. Cậu ấy nói, à Dũng, Lưu Như Yên có bạn trai rồi. Bạn trai là nam thần trường bên cạnh. Mà nói thật, Lưu Như Yên kiểu người vừa đào hoa vừa không cầu tiến. Tôi thật sự không hiểu. Tại sao lại có nhiều người thích cậu ấy đến thế? Nói xong Hạ Vũ lại khuyên. À Dũng, tôi chỉ lo cho cậu thôi. Sợ cậu bị cậu ấy lừa. Nếu không muốn bị tổn thương, không muốn gặp rắc rối, thì đừng dây vào cậu ấy nữa. Tôi nhíu mày. Cậu ấy còn chẳng đến trường. Tôi biết phải dây vào kiểu gì. Hạ Vũ bị nghẹn, không nói nên lời. Đúng lúc này giáo viên toán bước vào lớp. Tôi không để tâm đến lời Hạ Vũ. Mở sách ra và cúi đầu học bài. Giáo viên toán vào lớp. Nói hôm nay chúng ta sẽ học về khối không gian tổ hợp. Vừa dứt lời thì giọng nói dễ nghe vang lên, báo cáo. Lưu Như Yên lạnh nhạt đứng ở cửa. Lục Oản và Giang Ni theo sát phía sau. Thầy Vương nhìn ba người chỉ đành bất lực nói, vào đi. Lần sau tiết sáng nhớ vào lớp sớm 5 phút. Lưu Như Yên chậm rãi bước vào. Thầy Vương phất tay, nhanh về chỗ ngồi đi. Đừng làm chậm trễ tiết học của mọi người. Các thầy cô đều biết mấy học sinh này không dễ quản. Nên chỉ cần họ không gây chuyện thì cũng mặc kệ. Lưu Như Yên đi đến chỗ ngồi. Không lấy sách, mà nằm luôn ra bàn ngủ. Giang Ni và Lục Oản cũng làm theo. Cả hai cũng nằm ngủ luôn. Ánh mắt thầy Vương dừng lại trên người Lưu Như Yên một lúc. Trong lòng cảm khái vô cùng. Lưu Như Yên từng tham gia thi toán toàn quốc cấp 2. Đạt giải đặc biệt. Thi vào cấp 3 còn là thủ khoa. Thầy từng rất quan tâm đến cậu ấy. Khi biết cậu đỗ vào trường nhất trung, còn định bồi dưỡng cậu thật tốt. Ai ngờ vừa vào lớp 10, Lưu Như Yên đã bắt đầu ngủ trong lớp, trốn học. Thành tích tụt dốc không phanh. Nhưng mỗi lần kiểm tra toán, cậu ấy chỉ làm mỗi câu cuối. Và quan trọng là làm đúng hết. Mấy câu khó như vậy mà vẫn đúng. Thầy Vương tin chắc, nếu Lưu Như Yên chịu làm hết bài, thì điểm số sẽ không thể thấp được. Thầy đoán, có lẽ Lưu Như Yên đang trong giai đoạn nổi loạn, nên mới buông xuôi như thế. Chỉ mong cậu ấy sớm quay lại chính đạo. Sự xuất hiện của Lưu Như Yên khiến cả lớp 7 rộn ràng. Dù sao cũng là lần đầu nhiều bạn được học cùng lớp với cậu. Lần đầu nhìn thấy cậu ở cự ly gần. Giờ ra chơi, các bạn liền bắt đầu bàn tán. Thời Ngôn chạy đến tìm tôi, mắt sáng rực rỡ. Trời ơi, tôi sắp phát điên rồi. Hôm nay là lần tôi được gần Hoa Khôi nhất. Cậu ấy thật sự quá đẹp. Trước đây chỉ nhìn từ xa, không ngờ nhìn gần còn đẹp hơn. Lớp trưởng Hạ Vũ bên cạnh hừ lạnh một tiếng, đồ mê sắc. Tôi nhíu mày. Yêu cái đẹp là bản năng con người. Thời Ngôn là bạn tôi, cậu đừng nói vậy. Hạ Vũ bĩu môi, không nói nữa. Tôi không ngờ đến tận lúc chuông tan học vang lên trưa, Lưu Như Yên vẫn nằm ngủ trên bàn. Khi tôi đang dọn bàn, vô thức quay đầu nhìn lại. Nắng từ ngoài cửa sổ chiếu vào. Khuôn mặt cậu ấy như phát sáng. Đẹp đến mức không thể tin nổi. Tim tôi lỡ mất một nhịp. Tôi đang do dự có nên đánh thức cậu ấy không. Thì lớp trưởng Hạ Vũ đột nhiên đeo cặp bước đến bàn Lưu Như Yên. Cậu ta gõ nhẹ lên bàn. Gọi, bạn học Lưu Như Yên, tan học rồi. Đừng ngủ nữa. Lưu Như Yên lơ mơ nghe thấy tiếng. Cậu cau mày khó chịu. Không hề có ý muốn trả lời. Thế mà Hạ Vũ vẫn tiếp tục nói, Lưu Như Yên, phải đi ăn trưa rồi. Cậu đừng ngủ nữa. Ngủ cả buổi sáng rồi đấy. Bị làm phiền, Lưu Như Yên cau mày ngẩng đầu lên. Ánh mắt hờ hững mang theo sự lạnh lẽo. Ánh mắt ấy khiến Hạ Vũ lập tức nhớ lại chuyện hôm qua. Nỗi sợ tràn lên. Cậu ta rụt rè mím môi nói, là lớp trưởng. Tôi chỉ nhắc cậu nhớ ăn cơm thôi. Nói xong liền lật đật bỏ chạy. Lưu Như Yên bực mình muốn nổi nóng. Nhưng liếc mắt một cái, lại thấy tôi đang nhìn cậu. Cậu có phần bất ngờ. Sau đó đánh thức Giang Ni và Lục Oản. Giang Ni và Lục Oản tỉnh dậy. Ba người chuẩn bị đi ăn trưa. Cửa sau lớp học đang mở. Nhưng Lưu Như Yên lại đi bằng cửa trước. Khi đi ngang qua tôi, cậu ấy như vô tình chạm vào tay tôi. Tôi ngẩng đầu nhìn cậu. Không hiểu ý cậu là gì. Lưu Như Yên dừng bước. Khẽ cười, xin lỗi nha bạn học. Tôi không cố ý đâu. Cậu có bị thương không? Chỉ chạm nhẹ một chút. Sao có thể bị gì được? Tôi lắc đầu, không có. Lưu Như Yên lại nói, vậy thì càng phải xin lỗi.
Muốn được đền bù gì không? Tôi xua tay, thật sự không cần đâu. Tôi không sao mà. Lưu Như Yên nhướng mày. Hỏi thẳng, cậu có muốn uống trà sữa không? Bạn thân của Lưu Như Yên, Lục Oản, cũng chen đến trước mặt hai đứa. Đỗ Uyển nhìn dáng vẻ mất giá của Lưu Như Yên, trong lòng suýt bật cười, nhưng miệng vẫn giả vờ bênh vực. Chị Như Yên nhà bọn tôi xưa nay không thích nợ người khác, không để cậu ấy đền bù. Cậu ấy sẽ ghi nhớ mãi đấy. Cậu có nỡ để cậu ấy cả ngày day dứt vì chuyện nhỏ này không? Lưu Như Yên cũng gật đầu, cậu ấy nói đúng. Vậy nên, cậu có muốn uống trà sữa không? Dù đã tan học, nhưng vẫn còn vài bạn trong lớp chưa về. Thế nên tôi cũng không ngại để Lưu Như Yên kéo tay mình. Tôi nói, vậy uống đi. Lưu Như Yên cười. Chiều tôi mang cho cậu. Được, tôi đồng ý. Lưu Như Yên cũng không nói thêm gì, rồi rời khỏi lớp. Bạn thân Thời Ngôn đứng cạnh chứng kiến toàn bộ, mặt đầy biểu cảm hóng chuyện. Sau bữa trưa, cậu ấy kéo tôi ra vườn trường. Không nhịn được mà hỏi, A Dũng, nói thật đi. Cậu với Hoa Khôi là sao thế? Hoa Khôi mà đòi mua trà sữa cho cậu. Tôi mà được uống trà sữa do Hoa Khôi mua, chết cũng cam lòng. Khóe miệng tôi giật giật. Không cần nghiêm trọng đến vậy. Thời Ngôn làm bộ khoa trương, sao lại không? Hoa Khôi Lưu Như Yên là đóa cao lãnh. Nghe đồn cậu ấy rất hung. Không ngờ lại chủ động quan tâm cậu. Nào là hỏi có bị thương không? Nào là mời uống trà sữa. Vừa nói Thời Ngôn vừa nhìn tôi từ trên xuống, ánh mắt đầy ý vị. Tôi cười gượng, được rồi được rồi. Chiều tôi cũng mời cậu một ly trà sữa. Được thôi. Thời Ngôn khoác vai tôi, vẫn là A Dũng tốt nhất. Vậy tôi thêm trân châu được không? Tôi gật đầu, có thể thêm cả thạch dừa. Thời Ngôn cảm động phát khóc, ôm chầm lấy tôi. Lưu Như Yên ăn trưa xong ở ngoài, dẫn theo Lục Oản và Giang Ni vào một tiệm trà sữa. Giang Ni chiều chỉ muốn đi chơi, liền hỏi Lưu Như Yên, chị Như Yên, chiều mình đi dạo phố không? Lưu Như Yên đang chọn trà sữa, hờ hững đáp, không đi. Giang Ni lại hỏi, vậy đi ném phi tiêu nhé. Lưu Như Yên vẫn lắc đầu, không đi. Đi bơi không? Mấy lời đề nghị liên tiếp, Lưu Như Yên đều từ chối. Giang Ni nghĩ ra điều gì đó, lại hỏi, chị Như Yên, chị chiều phải đi làm à? Giang Ni và Lục Oản đều là tiểu thư nhà giàu, không cần bận tâm đến chuyện kiếm sống. Nhưng Lưu Như Yên thì khác. Hiện giờ cậu ấy gần như là không cha không mẹ. Toàn bộ chi phí sinh hoạt đều do cậu ấy tự làm kiếm tiền. Lưu Như Yên rất hứng thú với máy tính và mạng. Từ lớp 10 đã tự học một số kiến thức liên quan. Hiện giờ đã có thể làm vài chương trình đơn giản, cũng như thiết kế giao diện web. Nói chung hiện tại thu nhập khá ổn. Tuy vậy Lưu Như Yên vẫn lắc đầu, không làm việc. Rồi nói với nhân viên, lấy một ly nước xoài bưởi. Ba người không thích uống trà sữa, nên chỉ gọi một ly. Gọi đồ xong, Lưu Như Yên ngồi trên ghế cao đợi. Hôm nay cậu mặc áo phông trắng trễ vai, đôi chân dài thẳng tắp. Ngồi đó khiến không ít học sinh liếc nhìn. Lưu Như Yên không để tâm, chỉ kiên nhẫn đợi đồ uống. Chốc lát sau trà sữa xong rồi, Lưu Như Yên cầm lấy rồi bước ra ngoài. Vừa đi vừa nói với Giang Ni và Lục Oản. Chiều quay về học tiếp. Mình là học sinh. Học sinh thì phải học chăm chỉ, ngày ngày tiến bộ. Hai người hiểu không? Học hành chăm chỉ. Câu này mà phát ra từ miệng Lưu Như Yên, Giang Ni và Lục Oản đều ngơ ngác. Lưu Như Yên, cậu bị sốt rồi à? Mãi đến khi về lớp, Lưu Như Yên đặt ly trà sữa lên bàn tôi. Giang Ni và Lục Oản mới bừng tỉnh. Giang Ni nói với Lục Oản, cái gì học hành chăm chỉ, ngày ngày tiến bộ. Tôi thấy là chị Như Yên có ý với nam thần trường mình rồi. Lục Oản cũng gật đầu. Tôi sớm đã thấy hai người đó có gì đó mờ ám. Cậu còn không tin. Giờ tin chưa? Giang Ni lại hơi nghi ngờ. Chị Như Yên nhà mình bắt đầu để ý cậu ấy từ bao giờ vậy? Chẳng lẽ là yêu từ cái nhìn đầu tiên? Ba người về chỗ ngồi. Giang Ni thò đầu qua hỏi Lưu Như Yên, chị Như Yên, chị ở lại trường là vì nam thần của tụi mình phải không? Lưu Như Yên nhướng mày, cậu rảnh quá rồi đó. Nói xong trừng mắt nhìn Giang Ni một cái. Sau đó đe dọa, chuyện này không được truyền ra ngoài. Không thì tôi giết cậu đó. Giang Ni hét toáng lên, bịt miệng là thật rồi. Giang Ni biết Lưu Như Yên lo lắng điều gì. Tính cách của Lưu Như Yên và tôi hoàn toàn trái ngược. Nếu thật sự lan truyền ra chuyện giữa hai đứa, sợ rằng tôi sẽ bị dọa sợ. Buổi chiều tôi trở lại lớp, quả nhiên thấy trên bàn có một ly nước xoài bưởi. Tôi nhìn về phía cuối lớp, Lưu Như Yên vẫn nằm gục trên bàn ngủ. Sau đó tôi lại nhìn ly trà sữa một cái, mỉm cười nhẹ, vì mới ăn trưa nên vẫn hơi no. Tôi mở ly ra, uống vài ngụm rồi đặt lại lên bàn. Chiều vào học,
Tôi lại ngoái đầu nhìn ra sau. Lưu Như Yên vẫn ngủ. Nhưng hôm nay cậu ấy thật sự không trốn học. Đây là dấu hiệu tốt. Tôi không kìm được mà nhướng mày lên một chút. Nếu Lưu Như Yên chịu nghe lời tôi, vậy thì kiếp này tôi nhất định sẽ đưa cậu ấy về lại con đường chính. Điều tôi không biết là lớp trưởng Hạ Vũ cũng đang nghĩ như vậy. Cậu ta tưởng Lưu Như Yên nghe theo lời mình, nên mới không trốn học. Cả buổi chiều, tâm trạng Hạ Vũ rất tốt. Tôi hơi nghi ngờ, nhưng cũng không hỏi. Tối đến giờ tự học, Hạ Vũ ngồi trên bục giảng giữ trật tự. Chẳng bao lâu sau, người của hội học sinh đến kiểm tra. Người dẫn đầu là một nữ sinh rất có khí chất, ngũ quan thanh tú, dịu dàng. Đó là Bạch Ninh Băng, hội trưởng hội học sinh, cũng là học bá nổi tiếng. Chỉ là mỗi lần thi đều kém Hạ Vũ mấy điểm, nên luôn đứng sau Hạ Vũ. Mọi người đùa rằng Bạch Ninh Băng là Á quân vĩnh viễn. Cô đứng ở cửa lớp, ánh mắt lướt qua lớp học từng người. Sau đó cúi đầu ghi chép gì đó vào sổ, rồi dẫn nhóm người rời đi. Hạ Vũ trên bục thấy vậy, lập tức rón rén theo ra ngoài. Cậu ta nhanh chóng đuổi kịp họ, gọi Bạch bạn học. Tôi thấy lúc nãy bạn có ghi gì đó. Lớp mình bị trừ điểm à? Bạch Ninh Băng thản nhiên nói, có người không mặc đồng phục. Nói xong định rời đi. Hạ Vũ nhanh tay kéo áo cô lại, cười nói, Bạch bạn học. Lần này bỏ qua đi mà. Tôi về sẽ nhắc nhở các bạn ấy, được không? Bạch Ninh Băng nhìn chỗ bị kéo. Cau mày nói, buông tay. Hạ Vũ lại nắm chặt hơn, gương mặt đầy năn nỉ. Bạch bạn học, nể mặt tôi mà bỏ qua lần này đi. Có được không? Bạch Ninh Băng lạnh lùng cười khẩy. Bạn có nghe câu này chưa? Hạ Vũ hỏi lại, câu gì? Bạch Ninh Băng mặt không cảm xúc. Gái xinh mới gọi là làm nũng. Xấu mà làm thế thì gọi là quấy rối. Nói rồi rũ nhẹ ống tay áo, buông ra, đừng quấy rầy tôi nữa. Hạ Vũ tức muốn điên. Đáng ghét thật đấy, Bạch Ninh Băng. Cha mẹ bọn họ còn quen biết cậu ấy. Sao có thể? Nói cậu ấy xấu trai trước mặt bao nhiêu người. Lại còn nói cậu ấy quấy rối mình. Thật là đáng ghét. Cậu ấy nhất định phải mách với cha mẹ cô ta. Hạ Vũ tức giận trở về lớp. Vừa hay thấy tôi đang lén hút một ngụm trà sữa. Cậu ta lạnh giọng cảnh cáo, trong giờ không được uống trà sữa. Không thì bị trừ điểm vinh dự. Tôi giật mình. Lập tức đặt ly trà sữa xuống. Chăm chú làm bài tập. Tan học giờ tự học buổi tối. Tôi đang thu dọn cặp sách. Đang nghĩ có nên cảm ơn Lưu Như Yên vì ly trà sữa không. Thì lớp trưởng Hạ Vũ đã đi về phía cuối lớp đến chỗ Lưu Như Yên. Lớp vẫn còn nhiều bạn chưa về. Ai cũng tò mò nhìn Hạ Vũ. Không hiểu cậu ta tìm Lưu Như Yên làm gì. Chẳng phải cậu ta sợ Lưu Như Yên sao? Hạ Vũ cảm nhận được ánh mắt mọi người. Không nhịn được mà ưỡn ngực lên. Rồi nhìn người đang ngủ cạnh cửa sổ. Gọi một tiếng, Lưu Như Yên. Lưu Như Yên không phản ứng gì. Vẫn nằm ngủ như cũ. Hạ Vũ điều chỉnh giọng. Dụ dỗ, Lưu Như Yên đừng ngủ nữa mà. Tan học rồi đấy. Giang Ni ngồi cạnh dùng mình nổi da gà. Giọng điệu mềm nhũn khiến người ta khó chịu. Giang Ni còn chế giễu Hạ Vũ. Bắt chước giọng cậu ta, lớp trưởng phiền quá đi. Mặt Hạ Vũ đỏ bừng. Giang Ni nói xong, các bạn chưa về cũng bắt đầu xem náo nhiệt. Không khí trong lớp hỗn loạn. Lưu Như Yên cuối cùng cũng bị đánh thức. Cậu lười biếng ngẩng đầu, rồi xoay cổ một cái. Tiếp theo ngước mắt liếc một vòng quanh lớp. Khuôn mặt đẹp đến mức kinh diễm, nhưng biểu cảm lại lạnh lùng. Các bạn trong lớp thấy vậy lập tức im lặng. Giang Ni phá tan không khí, cười nói, chị Như Yên. Lớp trưởng tìm cậu kìa. Lưu Như Yên mới nhìn về phía Hạ Vũ đang đứng. Hạ Vũ có chút căng thẳng mở lời, Lưu Như Yên. Cậu tỉnh rồi à? Lưu Như Yên không trả lời. Lấy trong ngăn bàn ra một chai nước khoáng. Tự mình uống. Sắc mặt Hạ Vũ hơi cứng lại. Lấp lửng nói, tiết tự học cuối cùng hôm nay. Người hội học sinh đến kiểm tra. Vì 3 người các cậu không mặc đồng phục. Lớp mình bị trừ điểm rồi. Sao cậu không mặc đồng phục? Lưu Như Yên uống hết chai nước. Vung tay ném. Chai nước vẽ một đường cong hoàn hảo. Chuẩn xác rơi vào thùng rác. Sau đó cậu cầm áo khoác lên. Nói với Giang Nhi và Lục Oản, đi thôi. Hạ Vũ thấy vậy có chút ngượng. Nhưng cậu ta nghĩ Lưu Như Yên miệng thì lạnh lùng. Thật ra trong lòng vẫn nghe lời mình. Nếu không thì sao hôm nay cậu ấy đến trường? Thế là Hạ Vũ nói với Lưu Như Yên, Lưu Như Yên, cậu đã đến trường thì phải tuân thủ quy định. Mai nhớ mặc đồng phục đến lớp. Không thì tôi giận đấy. Lưu Như Yên đi được mấy bước. Nghe thấy câu đó. Cậu cau mày, cậu giận thì liên quan quái gì tôi? Lo mà tránh xa tôi ra. Hạ Vũ khó chịu, tôi là lớp trưởng. Tôi không quản cậu thì ai quản.
Lưu Như Yên hừ lạnh một tiếng, rồi rời khỏi lớp. Hạ Vũ lúng túng mím môi, thu dọn cặp rồi cũng nhanh chóng rời khỏi lớp. Tôi và Thời Ngôn may mắn chứng kiến toàn bộ. Ra khỏi lớp, Thời Ngôn liền nói với tôi dám cá. Lớp trưởng nhất định thích Hoa Khôi. Tôi hỏi lại, thì là chuyện của cậu ta. Thời Ngôn lại bĩu môi, thích thì thích đi. Như miệng thì chê Lưu Như Yên là trà xanh, hành động lại cứ bám lấy. Chẳng hiểu đang giả bộ cái gì. Tôi đi tới bãi giữ xe, mở khóa xe đạp, vừa đẩy xe vừa nói, chuyện đó chẳng liên quan đến tôi. Trong lòng tôi có chút tức tối. Đều tại Lưu Như Yên quá đẹp, đi đâu cũng thu hút sự chú ý. Ra khỏi cổng trường, tôi và Thời Ngôn nhà ở hai hướng ngược nhau, đành phải tạm biệt nhau. Tôi một mình đạp xe một lúc, thì thấy phía trước có người. Tôi nhanh chóng đạp nhanh đuổi theo. Là Chính Kiệt, cậu ấy có chút bất ngờ khi thấy tôi. A Dũng, có chuyện gì sao? Tôi mỉm cười, tôi muốn hỏi. Cuốn sách tham khảo toán mà cậu cho tôi mượn hôm nay, cậu mua ở đâu vậy? Sáng nay giờ giải lao, tôi thấy trên bàn Chính Kiệt có quyển sách giải toán tổng hợp. Liền cầm lên xem thử. Phát hiện trong đó kiến thức rất giống, giúp tôi rất nhiều. Toán của tôi không tốt, dự định cuối tuần sẽ đi mua một quyển. Chính Kiệt nói cho tôi biết, hàng xóm của cậu ấy là giáo viên toán cấp 3. Đó là người giới thiệu mua sách này. Mấy hiệu sách bình thường thì không có, phải đến hiệu sách Tân Hoa mới mua được. Tôi gật đầu, được, tôi nhớ rồi. Chính Kiệt suy nghĩ một chút, rồi hỏi thêm, cậu có biết hiệu sách Tân Hoa ở đâu không? Nếu không biết thì tôi có thể dẫn cậu đi. Tôi thành thật trả lời, biết mà. Cảm ơn cậu nhé. Hai người không nói gì thêm, cứ thế đạp xe song song. Phía sau không xa, Lưu Như Yên đang thong thả đạp xe theo sau, ánh mắt mang theo hơi lạnh. Hôm nay cậu ấy không đi xe điện. Không ngờ lúc tan học lại thấy tôi trong đám đông. Sau khi tôi và Thời Ngôn tách nhau ra, cậu ấy lặng lẽ đi theo. Không ngờ lại thấy tôi đang vừa nói vừa cười với một cô gái. Trên mặt Lưu Như Yên hiện rõ sự không vui. Bên cạnh, Giang Ni chẳng biết điều, nói, kia chẳng phải là nam thần Phan sao? Người con gái đi cạnh là ai vậy? Lục Oản nheo mắt quan sát một lúc, nói, nhìn quen quen, nhưng không nhớ tên. Giang Ni bĩu môi, thật chướng mắt. Không phải đang yêu đương đấy chứ? Lục Oản nhìn Lưu Như Yên, thấy sắc mặt cậu ấy u ám. Cô bèn phản bác, Hoa Khôi có vẻ không phải kiểu yêu đương nhỉ. Giang Ni chắc chắn nói, sao lại không được? Họ còn mặc đồ đôi nữa. Lục Oản tức đến bật cười, Giang Ni, cậu nên kiểm tra lại đầu óc đi. Đó là đồng phục mà. Giang Ni ngẩn ra, rồi bật cười, chưa từng mặc đồng phục. Bảo sao thấy sai sai. Giang Ni nhìn thấy tôi và cô gái đó vẫn đang nói chuyện, bèn nói to với Lưu Như Yên, chị Như Yên, để em đi phá tan cặp đôi kia. Lưu Như Yên lập tức ngăn lại, hai người về đi. Nói xong liền tăng tốc đạp xe đuổi theo tôi. Giang Ni và Lục Oản nhìn nhau, cùng cười. Tôi đang nói chuyện với Chính Kiệt. Chính Kiệt liếc thấy có người đuổi theo sau, quay đầu lại thấy là Lưu Như Yên. Cậu ấy nhếch môi nói, chị Như Yên. Lưu Như Yên liếc cậu ấy một cái, nhà cậu ở con đường này sao? Chính Kiệt đáp, đúng vậy. Lưu Như Yên lạnh lùng hỏi tiếp, còn bao xa nữa? Chính Kiệt thấy ánh mắt cậu ấy có phần đáng sợ, nhưng vẫn thành thật trả lời, ngay ngã rẽ phía trước thôi. Lưu Như Yên lập tức tăng tốc, đạp xe về phía ngã rẽ. Tôi nhìn bóng lưng cậu ấy, không nhịn được bật cười. Chính Kiệt thì nghi hoặc hỏi tôi, chị Như Yên, vừa rồi ý cậu ấy là gì vậy? Tôi cười nhẹ, cậu ấy quan tâm cậu đấy. Chính Kiệt lập tức rùng mình. Được Hoa Khôi quan tâm không phải chuyện tốt lành gì. Vậy nên đến ngã rẽ, tôi vẫy tay chào tạm biệt Chính Kiệt. Cậu ấy không nói lời nào mà chạy mất luôn. Tôi đạp xe rẽ vào một con đường. Lưu Như Yên đang ngồi trên xe đạp đợi sẵn, chân phải chống đất, ánh mắt lạnh băng nhìn chằm chằm tôi. Khóe môi tôi không kìm được mà cong lên, nhưng vẫn giả vờ không nhìn thấy. Tôi lướt qua Lưu Như Yên, xe đạp cũng không dừng lại. Lưu Như Yên không giận, chỉ khẽ cười, rồi cũng đạp xe theo sau. Hai người cùng đạp xe song song. Tôi vẫn không nói gì. Cuối cùng vẫn là Lưu Như Yên không nhịn được. Cậu gọi, A Dũng. Tôi nghiêng đầu nhìn cậu ấy, mắt cong cong cười, tôi còn tưởng cậu có thể nhịn mãi không lên tiếng. Lưu Như Yên nheo mắt, cậu nói gì với cô ta? Tôi giả vờ ngơ ngác, ai cơ? Cậu ấy liếc tôi một cái, cô gái lúc nãy đấy. Hai người nói gì vậy? Tôi cạn lời, người ta tên là Chính Kiệt. Cậu còn chẳng biết tên người ta, đã đi hù dọa rồi. Lưu Như Yên tỏ vẻ vô tội, tôi có hù gì đâu. Tôi nói, cậu đột nhiên quan tâm như vậy, người ta còn tưởng đã đắc tội với cậu nữa cơ.
Lưu Như Yên hừ lạnh một tiếng. Tiếp đó tôi kể chuyện sách tham khảo toán của Chính Kiệt cho cậu ấy nghe. Sắc mặt Lưu Như Yên lúc này mới dịu xuống. Tôi nghĩ, đời này phải để Lưu Như Yên học hành cho đàng hoàng. Bèn nhân cơ hội hỏi cậu ấy. Vậy cậu có muốn đi hiệu sách với tôi không? Lưu Như Yên có chút bất ngờ nhìn tôi. Cậu đang rủ tôi đó hả? Sau đó lại nhướng mày. Hờ hững nói, để sau đi. Tôi bĩu môi, không nói nữa. Nhà Lưu Như Yên không cùng đường với tôi. Nhưng sau khi nói xong, cậu ấy vẫn chưa rời đi. Khi tôi đến cổng nhà, quay đầu nhìn lại. Thấy cậu ấy vẫn đứng dưới đèn đường không nhúc nhích. Ánh mắt hai đứa chạm nhau. Mặt tôi bỗng đỏ lên. Rõ ràng khoảng cách đã xa. Nhưng tôi dường như nghe thấy tiếng cậu ấy cười. Tôi mím môi. Lập tức quay người đi vào. Lưu Như Yên về đến nhà thì ăn tối ở dưới lầu. Sau đó chuẩn bị làm việc. Năm 2009 là thời kỳ ngành công nghệ thông tin phát triển bùng nổ. Lưu Như Yên có linh cảm rất nhạy với ngành này. Nên từ lớp 10 đã bắt đầu tự học. Gần đây cậu ấy còn nhận một đơn đặt hàng phát triển ứng dụng nhỏ. Đối phương đã chuyển tiền đặt cọc. 2 ngày nay đang hối thúc tiến độ. Cậu ấy phải tranh thủ thời gian. Trong đầu Lưu Như Yên nghĩ về nội dung công việc tối nay. Bước chân dài bước lên lầu. Nhà cậu ấy ở tầng 4. Mua từ nhiều năm trước. Thuộc kiểu khu tập thể cũ. Đèn hành lang thường xuyên hỏng. Như hôm nay, cầu thang tối om. Lưu Như Yên không để tâm. Nhưng khi bước lên đến tầng 4, ngẩng đầu liền thấy một người đàn ông đang ôm đầu. Tóc dài rủ xuống hai bên má. Thấy cậu ấy đến. Người đó ngẩng đầu nhe răng cười. Con mẹ nó, con ma cái nào đây? Cút ngay, Tạ Vọng bực bội nói. Không thì ông đây cho mày tan xác. Người đang hóa trang xinh đẹp chờ sẵn trước cửa nhà cậu cả buổi chiều, Nhuận Phi Phi. Bị nhận nhầm là ma nữ. Sắc mặt cậu ấy có chút khó coi. Khẽ ho một tiếng. Đèn hành lang trên đầu chậm rãi bật sáng. Cậu ấy cười cười. Có chút trách móc nói, ma nữ gì chứ, Tạ Vọng là tôi mà. Cậu không sao chứ? Ngồi trước cửa nhà tôi dọa người à? Lưu Như Yên cạn lời. Đã bực vì định làm việc. Còn bị dọa một phát. Mọi thứ vừa nghĩ trong đầu đều quên sạch. Nhuận Phi Phi giải thích, tôi đâu có dọa cậu. Chẳng phải đã nói hôm nay đến tìm cậu chơi sao? Kết quả tôi đến buổi chiều thì cậu lại không có nhà. Cậu đi đâu vậy? Đi học. Nhuận Phi Phi ngạc nhiên. Không phải coi thường cậu, mà thật sự cảm thấy. Với bộ dạng như cậu, đi học cũng đâu nghe hiểu được gì. Cậu bước lên vài bậc. Từ trên cao nhìn xuống Tạ Vọng đứng dưới 3 bậc. Học có gì vui đâu. Lát nữa đi ba với tôi đi. Một ông anh nuôi của tôi mở ba mới. Gọi tôi đến chơi. Cậu đi với tôi nha. Không rảnh. Vậy ngày mai đi. Mấy hôm nay khuyến mãi khai trương. Anh tôi nói nếu tôi tới chơi thì đồ uống đều miễn phí. Còn tặng hai đứa mình 2 dĩa trái cây lớn. Ngày mai tôi cũng không rảnh. Vậy khi nào cậu rảnh đây? Tạ Vọng rơi vào im lặng. Đầu lưỡi khẽ đẩy vào hàm răng. Chưa bao giờ cảm thấy con gái lại phiền phức như vậy. Với ngoại hình của cậu ấy, dù không chủ động trêu chọc ai, cũng luôn có con gái tự tìm đến. Trước kia lúc đi chơi bên ngoài, chỉ cần nhìn vừa mắt, thì chơi thôi. Dù sao cũng chỉ là có thêm người bầu bạn lúc cô đơn. Bọn họ không ai là không quấn lấy cậu ấy. Cậu cũng chỉ xem như nhặt thêm một con mèo con chó mà thôi. Hứng thú thì trêu ghẹo một chút. Nhưng hôm nay bỗng thấy chán nản. Trong đầu hiện lên hình ảnh cô gái ngoan ngoãn dịu dàng kia. Ánh mắt trong veo, lại mang nét quyến rũ. Ngồi từ xa trên xe đạp nhìn cậu ấy. Có một loại thần thánh và mê người. Khiến cậu ấy bình tĩnh lại. Muốn an ổn. Tạ Vọng không muốn chơi đùa nữa. Cậu liếm môi. Lạnh lùng mở miệng, khi nào cũng không rảnh. Nhuận Phi Phi nghe ra được ẩn ý trong lời cậu. Giọng lập tức vỡ ra, ý cậu là gì? Tạ Vọng ngẩng đầu nhìn ánh đèn trắng cũ kỹ dơ bẩn. Ánh sáng chiếu vào mắt cậu, khiến đôi mắt trở nên chập chờn. Sâu nông không rõ. Không có ý gì. Lý Tâm Đồng, chia tay đi. Sắc mặt Nhuận Phi Phi lập tức tối sầm. Cậu nghiến răng, Tạ Vọng, cậu là đồ khốn. Lý Tâm Đồng là tên bạn gái cũ của cậu. Trong mắt Tạ Vọng thoáng qua một tia ngượng ngùng. Cậu hơi nghiêng đầu. Suy nghĩ chốc lát. Lại nói, chu cái gì nhã đó. Chia tay đi. Nhuận Phi Phi không thể nhịn nổi nữa. Tức đến mức cả người run lên. Tôi con mẹ nó không phải là chu cái gì nhã. Chu cái gì nhã cũng là bạn gái cũ của cậu. Mà người ta tên là Chu Nhược Nhã. Vậy cậu tên gì? Tạ Vọng khó hiểu. Dừng một chút rồi thờ ơ nói, quên rồi. Dù cậu tên gì cũng thế. Dù sao cũng chia tay. Nhuận Phi Phi trợn tròn mắt. Lần đầu tiên trong đời. Tâm trí cậu trống rỗng. Ngay cả cảm xúc cũng tê dại.
Cậu tưởng mình đã đủ tồi, nhưng gặp Tạ Vọng mới biết thế nào là cặn bã thật sự. So với cậu ấy chỉ là muỗi. Bọn họ đã quen nhau gần 1 tuần, mà cậu ấy còn không biết tên của cậu. Đồ khốn, sao cậu lại cặn bã đến thế? Nhuận Phi Phi giận dữ nói. Cho dù muốn chia tay, tôi cũng cần một lý do. Tạ Vọng hỏi ngược lại. Lý do nào cậu có thể chấp nhận? Nhuận Phi Phi nghẹn lời. Vậy nên đến lý do chia tay cậu cũng lười nghĩ à? Biết rồi còn hỏi. Tạ Vọng nhếch môi cười nhẹ. Bước từng bậc thang lên. Khi đi ngang qua, Nhuận Phi Phi đột nhiên hỏi. Là vì cô ta đúng không? Cô gái hôm qua bị cậu nhốt vào phòng ngủ ấy. Có phải vì cô ta không? Thấy bước chân cậu ấy khựng lại. Cậu ta biết mình đoán trúng. Càng ép hỏi, hai người quen nhau từ lâu rồi đúng không? Hôm qua sau khi tôi đi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tôi biết ngay mà. Tôi biết cô ta đẹp như vậy chắc chắn là hồ ly tinh. Dám cướp bạn trai của tôi sẽ không tha cho cô ta đâu. Nói xong lời ác độc, cậu ta giẫm đôi giày cao gót bước xuống cầu thang. Này, Tạ Vọng gọi với theo. Giọng trầm xuống, đừng tìm cô ấy. Cậu mà dám động vào cô ấy thì cứ thử xem. Nhuận Phi Phi luôn biết, Tạ Vọng không giống những nam sinh cùng tuổi. Trên người có một loại sát khí mơ hồ, nhưng bình thường lại lười biếng. Điều đó khiến khí chất của cậu trở nên đặc biệt, khiến người khác khó rời mắt. Nên dù biết cậu rất cặn bã, đổi bạn gái như thay áo, vẫn có không ít người cam lòng, tình nguyện làm món đồ chơi của anh ta. Biết đâu đấy, biết đâu có thể cảm hóa được tên lãng tử này. Cậu ta mong rằng lãng tử sẽ vì cậu mà dừng lại, đồng thời cũng chuẩn bị sẵn tinh thần bị lãng tử bỏ rơi, bị chơi đùa. Nhưng lãng tử không thể yêu người khác, không thể vì một cô gái khác mà từ bỏ tất cả. Dựa vào đâu chứ? Cậu ta không có được, người khác lại có thể sao? Sự ghen tuông của Nhuận Phi Phi khi thấy Tạ Vọng bảo vệ Ngân Mãn Nguyệt như vậy đã lên đến đỉnh điểm. Cậu nhìn hắn, sắc mặt nghiêm trọng, cổ họng căng cứng. Trong lòng có một thứ cảm giác vừa đau vừa hưng phấn kỳ lạ. Tôi động đến cô ta thì sao? Chúng ta đã chia tay rồi mà. Tạ Vọng, tôi dựa vào đâu mà phải nghe lời cậu? Tôi muốn xem thử, có bao nhiêu người dám chống lại tôi. Hai người cách nhau mấy bậc thang. Cậu ta ở dưới, hắn ở trên. Nhìn xuống từ trên cao, đèn cầu thang vì sự im lặng giữa hai người mà dần tối lại. Tiếng cười của Tạ Vọng vang lên trước, sau đó là giọng điệu kiêu ngạo thong dong. Nếu cậu dám động đến cô ấy, tôi sẽ khiến cậu hối hận vì được sinh ra. Giọng nói của thiếu niên rõ ràng trầm thấp dễ nghe, nhưng lúc này lại khiến cậu ta có cảm giác như có con rắn lạnh lẽo cuốn quanh cổ, lạnh thấu và nghẹt thở. Cậu đang đe dọa tôi sao? Cậu ta không nhịn được rùng mình. Giọng điệu như trở nên dịu dàng hơn. Tôi nói rồi, không tin thì cứ thử. Cạch một tiếng, hắn nói xong liền mở cửa vào nhà, rất nhanh đóng cửa lại. Cầu thang chỉ còn lại một mình Nhuận Phi Phi. Nói thật, cậu ta có hơi sợ Tạ Vọng. Hắn luôn đơn độc, luôn có vẻ lười biếng thờ ơ. Nhưng khi đánh nhau thì thật sự ra tay tàn nhẫn. Có loại liều lĩnh không cần mạng, không nghĩ hậu quả. Ngay cả đám bạn thường chơi cùng cậu ta, nhắc đến Tạ Vọng, không ai là không sợ. Nghĩ đến lời đe dọa của hắn, còn cả sự căng thẳng và bảo vệ dành cho cô gái kia. Nhuận Phi Phi vừa ghen vừa tủi thân. Cậu ta quá đau lòng. Cậu muốn tìm anh nuôi để khóc kể. Nửa tiếng sau, Nhuận Phi Phi đến 3 đêm nay. Gần đây quả thật đang trong đợt khuyến mãi khai trương. Khâu quảng bá trước rất tốt. Vì vậy khi khai trương thì người đông như hội. Cực kỳ náo nhiệt. Bảo vệ ngoài cửa thấy Nhuận Phi Phi, biết cậu ta là người của thiếu gia Trác, còn đặc biệt gọi người đưa cậu ta vào. Nhuận Phi Phi được đưa đến một chỗ ngồi VIP. Mọi người xung quanh thấy cậu ta đều chào hỏi. Em Phi Phi đến rồi. Đến tìm thiếu gia Trác à? Ồ, sao mắt em lại đỏ vậy? Ai bắt nạt em Phi Phi thế? Trên đường đến đây, Nhuận Phi Phi đã khóc. Càng nghĩ càng buồn. Cậu ta vốn là bạn trai mà cậu ta thích nhất, cũng là người mà cậu ta chủ động nhất, dốc lòng nhất. Kết quả lại nhận được kết cục như thế. Cậu không cam lòng. Anh tôi đâu? Cậu ta vừa mở miệng đã mang theo tiếng nức. Hôm nay khai trương, chắc anh ấy bận lắm nhỉ? Có người nói, thiếu gia Trác đi đón chị dâu rồi. Chị dâu? Nhuận Phi Phi ngẩn ra. Thiếu gia Trác này là con trai của người giàu nhất thành phố. Gần đây rất thích cậu ta. Nhưng cậu nghe nói hắn ta chơi hơi biến thái, nên vẫn giữ khoảng cách. Chỉ nhận hắn làm anh nuôi. Không ngờ nhanh như vậy đã có bạn gái rồi. Người ngồi ở đây đều là người thân cận của Trác thiếu. Sao lại không biết chút tâm tư đó của Nhuận Phi Phi? Thấy cậu ta ngạc nhiên và thất vọng. Có người cố tình nói, đúng thế. Chị dâu mới của tụi tôi đấy.
Tôi nói cho em biết, chị dâu lần này phải gọi là đỉnh của chóp. Trác Tiêu từ phía sau vỗ một cái, cười lạnh, chị dâu cũng là người mấy người có thể bàn tán sao? Còn nữa, Trác ca. Chào Trác ca, chào chị dâu. Sự xuất hiện của Trác Tiêu khiến tất cả người ngồi trong khu VIP lập tức đứng dậy kính cẩn chào hỏi. Nhuận Phi Phi hít mũi, cũng đứng dậy nhìn về phía Trác Tiêu ca. Trác Tiêu hừ một tiếng, ôm người phụ nữ bên cạnh vào lòng. Đây là chị dâu của mày, chào người đi. Nhuận Phi Phi quan sát người phụ nữ, trông rất thuần khiết, là kiểu dáng vẻ tao nhã thanh tú. Khẩu vị của Trác Tiêu đúng là muôn hình vạn trạng. Chị dâu, cậu ta gọi nhẹ một tiếng. Trác Tiêu cong môi cười, được rồi, mọi người ngồi xuống đi. Đã đến rồi thì chơi vui vẻ nhé. Hắn đúng là có hứng thú với Nhuận Phi Phi, nhưng Nhuận Phi Phi luôn treo cao không với. Hắn cũng không phải kẻ ngốc. Khi chơi với phụ nữ, hắn cần sự tự nguyện. Đối phương không có ý, với thân phận của hắn, tự nhiên sẽ không ép buộc, lại càng không thể vì một người mà chung thủy. Tuy nhiên, với người phụ nữ chưa có được, hắn cũng sẽ không dễ dàng từ bỏ. Hắn ngồi cạnh Nhuận Phi Phi, phía bên kia là bạn gái mới. Mọi người chơi xúc xắc, uống rượu. Đợi bạn gái mới của hắn vào toilet, hắn hỏi Nhuận Phi Phi, sao nào? Chị dâu của em trông có ngoan không? Gần đây anh thích kiểu ngoan ngoãn đấy. Nhuận Phi Phi đảo mắt, nghĩ ra một ý tưởng. Vì lời cảnh cáo của Tạ Vọng, cậu ta thật sự không dám động vào người được hắn bảo vệ. Nhưng Trác Tiêu thì khác. Hắn có thân phận, có địa vị. Cho dù động vào cô gái kia, Tạ Vọng cũng không đấu lại được. Trác Tiêu hừ lạnh, trông như thỏ con, ngoan ngoãn dễ thương. Nhuận Phi Phi ngứa ngáy trong lòng nói, chị dâu đúng là trông rất ngoan. Nhưng tôi từng gặp người còn xinh hơn, ngoan hơn. Thật sự rất trong sáng. Quan trọng là trong sáng mà còn có chút quyến rũ. Nói chung là cực kỳ hấp dẫn, cực kỳ đẹp. Vậy à, thật có người như thế sao? Trác Tiêu ghé sát lại, còn đẹp hơn cả em. Nhuận Phi Phi thật ra rất đẹp, nên dù là kẻ ăn chơi lêu lổng, nhưng với thân phận như Trác Tiêu cũng sẵn sàng chơi cùng. Tất nhiên là đẹp hơn tôi gấp 10 lần. Nhuận Phi Phi cố ý nói. Trác Tiêu không hứng thú, giờ đầu óc còn đang mải nghĩ về bạn gái mới, nên chỉ thờ ơ nói, được thôi. Sau này nếu chia tay với chị dâu em, có dịp thì đưa cô ta đến cho tôi xem thử. Từ nhỏ đến giờ học hơn chục năm. Từ Tử Minh thề, hôm nay là lần cậu đến trường sớm nhất trong đời. Tối qua cậu và Trần Tinh Châu cày game suốt đêm ở tiệm net, tra cứu chiến thuật trong game. Quả nhiên rất lợi hại. Từ một tên gà bị người khác hành, trở thành cao thủ hành người. Một đêm thăng hoa, thống trị game như vua chúa, cực kỳ sung sướng. Theo thói quen cũ, sau khi rời net nên về nhà ngủ bù. Nhưng người thì mệt, mà tinh thần hóng hớt vẫn bùng cháy. Vì rất tò mò, sau chuyện hôm qua, Tạ Vọng và Ngân Mãn Nguyệt sẽ ra sao? Cậu và Trần Tinh Châu đồng lòng quyết định đổi chỗ ngủ từ nhà sang trường. Sáng 6 giờ, hai người mỗi người một khuôn mặt ngái ngủ. Lơ mơ bước vào lớp. Cửa lớp chưa mở. Hai đứa leo cửa sổ vào. Vừa định gục xuống bàn, phía cửa sổ lại có động tĩnh. Từ Tử Minh nghi hoặc ngẩng đầu từ trong khuỷu tay. Một nửa khuôn mặt còn sụp mí ngước lên. Chỉ thấy người đến động tác gọn gàng dứt khoát. Leo lên bệ cửa sổ, nhảy vào. Chân dài chạm đất liền mạch. Ôi lại đỉnh ghê. Phong thái thế này chẳng kém gì cậu. Từ Tử Minh có hứng thú, ánh mắt từ dưới quét lên. Khi thấy gương mặt lạnh lùng bất cần đời đó, bị dọa đến tỉnh ngủ hẳn, bật dậy chửi. Mẹ ơi, Vọng ca, cậu mặc cái gì thế kia? Tiết đọc sáng của lớp 7 hôm nay bầu không khí rất kỳ lạ. Rất nhiều người tuy trông như đang học bài, nhưng tâm trí đã bay đi mất. Thỉnh thoảng lại có bạn học giả vờ vô tình quay đầu, nhìn về phía dãy ghế cuối lớp. Ngồi trong góc đó chính là đại ca trường, Tạ Vọng. Nhưng hôm nay đại ca lại mặc đồng phục. Chuyện gì xảy ra vậy? Chuyện xảy ra chiều hôm qua giữa Miêu Uyển và Tạ Vọng. Cả lớp gần như đều thấy hết. Sau đó họ lấy chuyện Miêu Uyển ra chế giễu, cười cả buổi tối. Kết quả hôm nay đến trường, lại thấy Tạ Vọng ngoan ngoãn mặc đồng phục. Cái cú tát này quá nhanh, quá đau rồi. Tạ Vọng rốt cuộc là có ý gì đây? Mọi người nghĩ mãi không ra, cũng không thể tin được. Thỉnh thoảng lại liếc nhìn Tạ Vọng một cái, rồi lại liếc nhìn Miêu Uyển một cái, vẻ mặt đầy nghi hoặc và yêu thích. Miêu Uyển tuy đang đọc sách, nhưng không bỏ qua những ánh nhìn ấy, khóe miệng không nhịn được cong lên. Cậu biết mà, Tạ Vọng chỉ ngoài miệng tỏ ra hung dữ với cậu, thực ra rất nghe lời cậu. Chuyện đến trường là vậy, chuyện mặc đồng phục cũng thế. Tất cả sự lạnh lùng và dữ dằn của cậu ấy đều là giả vờ.
Sự dịu dàng chỉ dành cho người sẵn lòng tiếp nhận và bao dung cậu ấy. Nói thật, cậu cũng không ngờ Tạ Vọng lại phục cậu đến mức đó. Phương pháp. Miêu Huyền đang chìm đắm trong những suy nghĩ ngọt ngào. Bên tai đột nhiên vang lên hai âm thanh phiền phức. Cậu không vui ngẩng đầu tìm kiếm, chỉ thấy Vương Tư Giao ngồi phía trước. Nhân lúc thầy Lưu đang nói chuyện với giáo viên chủ nhiệm ngoài hành lang, ra hiệu với Lâm Mãn Nguyệt. Lâm Mãn Nguyệt nhìn ra ngoài cửa sổ, dùng khẩu hình không tiếng hỏi, "Gì vậy, huynh đệ?" Một tờ giấy bay vèo tới bàn cậu. Lâm Mãn Nguyệt sợ bị giáo viên chủ nhiệm thấy, vội nắm tờ giấy trong lòng bàn tay. Miêu Huyền lạnh giọng nhắc nhở, đọc buổi sáng không được truyền giấy, vì liên quan đến Vương Tư Giao. 2 ngày nay, mối quan hệ giữa Ngân Mãn Nguyệt và Miêu Uyển cũng rất căng thẳng. Ngân Mãn Nguyệt không muốn cãi nhau thêm, không trả lời mà cũng không đọc giấy. Buổi đọc sáng trôi qua rất quy củ, chờ đến khi tan tiết mới mở giấy ra. Trên đó viết 4 chữ to, "Tôi không chấp nhận", cùng một hàng dấu chấm than, đủ để chứng minh lúc viết Vương Tư Giao cảm xúc kích động cỡ nào. "Nguyệt Nguyệt", Vương Tư Giao gọi phía trước. "Đi đi, đi vệ sinh." "Ừ." Ngân Mãn Nguyệt nhét tờ giấy vào túi áo đồng phục, cầm khăn giấy bước ra ngoài. Vương Tư Giao đợi ở cửa lớp. Cậu vừa ra, liền kéo tay cậu đi. Vừa kéo vừa cầu nhàu. Đi xa một chút, cậu mới nghiến răng chửi một tràng. "DMDM." Ngân Mãn Nguyệt thấy cậu tức giận, bèn hỏi không hiểu, "Sao thế? Cậu không biết à?" Vương Tư Giao trừng mắt. "Cậu không thấy hôm nay Tạ Vọng mặc đồng phục à?" Trong ký ức, tên đại ca trường luôn đặc biệt, chẳng biết đồng phục là gì. Hôm nay lại ngoan ngoãn mặc đến trường. Chẳng phải quá sốc sao? Không phải là chấn động thế giới à? Tớ thấy rồi mà. Ngân Mãn Nguyệt mỉm cười. Bây giờ mỗi lần vào lớp, cậu đều vô thức liếc về chỗ ngồi của Tạ Vọng. Hôm nay vừa vào đã thấy cậu ấy mặc đồng phục, cũng khá bất ngờ. Cho nên tớ mới tức giận vậy đó. Vương Tư Giao phồng má. Hôm qua lớp trưởng mới bảo cậu ta mặc, hôm nay đã mặc rồi. Từ bao giờ cậu ta lại nghe lời như vậy chứ? Trong nhóm tình báo tụi mình giờ đang đồn rằng Tạ Vọng có cảm tình với lớp trưởng đấy. Nhóm tình báo do Vương Tư Giao lập từ thời cấp 2. Trong nhóm có học sinh từ nhiều trường. Bình thường mọi người trò chuyện, kết bạn, chia sẻ tin tức từ các trường. Ngân Mãn Nguyệt nghe vậy nghi hoặc, Tạ Vọng với lớp trưởng. Đúng thế, đây mới là điều khiến Vương Tư Giao tức nhất. Cậu bực bội lắc tay Ngân Mãn Nguyệt. Không được. Tớ không chấp nhận Tạ Vọng thích ai cả. Dù cậu ấy có thích con trai, thích một con chó cũng được, nhưng không được là lớp trưởng. Thậm chí cậu ấy thích trùng giày cỏ tớ cũng chấp nhận được. Nhưng tại sao lại là lớp trưởng chứ? Tớ tan vỡ rồi. Tớ phát điên mất thôi. Ngân Mãn Nguyệt mím môi. Tớ cảm thấy cậu ấy với lớp trưởng chắc không có gì đâu. Cậu vẫn nhớ ánh mắt thiếu niên nhìn mình hôm đó. Ánh mắt ấy nóng bỏng đến mức suýt khiến cậu bỏng rát. Thế mà sao cậu ấy lại nghe lời lớp trưởng đến vậy? Vương Tư Giao không thể hiểu nổi. Cuối cùng thở phào tuyên bố. Dù sao nếu cậu ấy thật sự thích lớp trưởng, tớ sẽ tự nhận mắt mình mù mới nhìn nhầm người. Sau này sẽ không mê cậu ấy nữa. Quay lại từ nhà vệ sinh, bên cạnh Miêu Uyển đã tụ tập không ít người. Ngân Mãn Nguyệt vừa ngồi xuống, liền nghe có người hỏi đầy ẩn ý. Lớp trưởng, tiết lộ chút đi. Cậu với Tạ Vọng là sao thế? Cả đám người đều dồn ánh nhìn về phía cậu. Miêu Uyển hai tay ôm má. Ây da, đừng đoán bậy chứ. Tớ với Tạ Vọng chỉ là bạn cùng lớp trong sáng thôi. Mọi người nghĩ nhiều rồi đấy. Nói gì chứ, Tạ Vọng vốn ngang tàng. Ngay cả lời của thầy giám thị cũng không nghe. Vậy mà chỉ cần cậu nói là cậu ấy mặc ngay đồng phục. Sao lại là quan hệ bạn học được? Lớp trưởng, nói đi mà. Tạ Vọng có phải đang theo đuổi cậu không? Miêu Huyền mặt đỏ bừng, giọng ngượng ngùng. Không, không phải đâu. Tạ Vọng nghe lời tớ là vì tôn trọng. Tớ là lớp trưởng mà. Mọi người đừng đồn bậy nữa. Nói rồi còn quay đầu nhìn về phía Tạ Vọng. Thiếu niên đang mặc đồng phục vẫn gục đầu ngủ trên bàn, dường như không hề hay biết gì. Mấy người xung quanh vỗ tay đầy ẩn ý. Miêu Huyền nghiêm mặt, giả vờ trách móc. Thật đấy, mọi người đừng đồn linh tinh nữa. Lỡ cậu ấy tỉnh dậy mà giận thì tớ không chịu trách nhiệm đâu. Cậu không chịu trách nhiệm thì ai chịu? Giờ trong lớp chỉ có cậu là quản được cậu ấy. Tụi này muốn mà không được. Vì người ta chỉ nghe lời lớp trưởng thôi. Miêu Huyền không phủ nhận, chỉ vừa ho một tiếng đuổi người. Đi. Sắp vào học rồi. Còn đứng đây làm gì? Về chỗ học bài đi. Chuông đúng lúc vang lên. Tiết đầu tiên là môn tiếng Anh của giáo viên chủ nhiệm. Mọi người mới cười đùa tản ra. Miêu Huyền vẫn còn cười. Lấy sách tiếng Anh ra, ngoái đầu nhìn ra cửa sổ.
Ánh mắt lại rơi trên gương mặt xinh đẹp của Ngân Mãn Nguyệt. Lần đầu tiên cậu thấy bản thân có chút ưu thế. Đẹp thì sao chứ? Tạ Vọng nghe lời là nghe lời cậu. Vì thái độ lập lờ của Miêu Uyển, cộng thêm việc Tạ Vọng thật sự mặc đồng phục, tin đồn Tạ Vọng theo đuổi Miêu Uyển lan nhanh. Chỉ mới 2 tiết buổi sáng, cả khối lớp 11 đã biết. Giữa tiết, cả lớp phải xuống sân tập thể dục. Tạ Vọng, Từ Tử Minh và vài người khác vẫn đang ngủ. Cao Văn Diệu không dám gọi, đành đặc biệt đến nhờ Miêu Uyển giúp. Lớp trưởng, nghe nói hôm nay thầy giám thị sẽ kiểm tra bài thể dục giữa giờ. Cậu đi gọi mấy người đó dậy đi. Miêu Uyển biết rõ còn cố hỏi. Cậu tự gọi đi. Cậu mới là cán bộ thể dục cơ mà. Cao Văn Diệu cười gượng. Tớ gọi chưa chắc người ta nghe lời tớ. Tớ cũng thế. Miêu Uyển cười đáp. Nhưng cậu đã nhờ rồi thì tớ thử vậy. Còn nghe hay không thì tớ không biết đâu. Cao Văn Diệu vội nịnh. Cậu nói thì họ nhất định nghe mà. Miêu Uyển trong lòng được vuốt ve. Đang định đứng dậy đi. Thì Tạ Vọng, người vẫn gục xuống bàn. Đột nhiên chống tay đứng dậy. Cậu đá đá Từ Tử Minh. Lại vỗ vai Trần Tinh Chu. Dậy đi. Miêu Uyển đứng cách vài bước gọi cậu. Cả lớp yên tĩnh lại. Cậu tiếp tục. Hôm nay thầy giám thị kiểm tra bài thể dục giữa giờ. Mấy cậu đừng trốn nữa được không? Vương Tư Giao không nhịn nổi sự giả tạo của Miêu Uyển. Cố ý chọc quê sau câu nói đó. Ngọc Ngọc, mau đi làm thể dục giữa giờ nào. Tớ đi với cậu. Cậu đợi tớ chút. Giọng nói mềm mại của cô gái vang lên chậm rãi. Tạ Vọng hơi ngẩng đầu. Phía trước không xa, thiếu nữ trong bộ đồng phục trắng bạc đứng dậy khỏi chỗ ngồi. Bước về phía cửa. Cậu nhìn thấy đồng phục trên người cô. Lại cúi xuống nhìn bộ mình đang mặc. Lần đầu tiên cảm thấy bộ đồng phục xấu xí này thật hợp. Miêu Uyển không nhận được hồi đáp từ Tạ Vọng. Nhưng cậu không bận tâm. Cậu biết cậu ấy đang giả vờ ngầu. Lát nữa chắc chắn vẫn sẽ ngoan ngoãn đi tập thể dục. Thế nên sau khi nhắc nhở xong, cậu cùng mấy bạn khác rời khỏi lớp. Lúc này Từ Tử Minh tỉnh dậy. Đột nhiên lại thấy Tạ Vọng mặc đồng phục. Vẫn chưa thể chấp nhận nổi. Vọng ca, anh mặc bộ này nhìn đáng sợ thật đấy. Tao thấy rất ngầu. Tạ Vọng liếc cậu ta một cái. Đi tè không? Đi chứ, thật ra tiết đầu tao đã buồn tè lắm rồi. Nhưng mơ thấy mình đứng đầu bảng xếp hạng game. Không muốn tỉnh dậy nên lại ngủ tiếp luôn. Từ Tử Minh cười hí hửng đứng lên. Cảm nhận một chút. Sắc mặt căng thẳng nghiêm trọng. Không ổn rồi, đi nhanh đi. Bàng quang sắp nổ rồi. Tạ Vọng cảnh giác lùi lại một khoảng. Đừng có mà nổ lên người tao. Tao mới thay đồ đấy. Từ Tử Minh thất vọng. Trong đầu anh nghĩ đến không phải là bàng quang của anh em, mà là bộ đồng phục chết tiệt này à. Chứ không thì sao. Tạ Vọng tiếp tục đâm dao vào tim cậu ta. Từ Tử Minh thở dài. Nói thật, mệt rồi. Trái tim tan vỡ. Tình anh em của mình còn không. Cút. Tạ Vọng bị cậu ta làm cho ghê tởm, bực mình đáp. Đừng lắm lời nữa. Đi nhanh lên, đi vệ sinh rồi ra tập thể dục. Trần Tinh Chu lề mề. Bên ngoài nóng quá. Không muốn đi. Đúng đó, trường đúng là ngốc thật. Khoan đã, cậu ta đuổi theo. Tạ Vọng thò đầu ra quan sát động tĩnh của cậu ta. Tạ Vọng trừng mắt nhìn. Giơ tay đẩy đầu cậu ta ra. Lại gần nữa là tao và đấy. Không đúng không đúng. Từ Tử Minh nhíu mày. Đôi mắt như tia X quét qua người cậu. Vọng ca, anh có gì đó không đúng. Dạo này anh sao vậy? Đi học đúng giờ, mặc đồng phục. Giờ còn chịu đi tập thể dục. Sao anh lại nghe lời lớp trưởng đến thế? Anh không phải đang thích lớp trưởng đấy chứ? Nói đến đây chính cậu ta cũng thấy rùng mình. Không đúng, còn Hoa Khôi thì sao? Vọng ca, lớp trưởng với Hoa Khôi. Anh chọn ai? Liên quan gì lớp trưởng? Tạ Vọng cảm thấy vô lý. Cậu ta bảo mày đến trường là mày đi. Bảo mày mặc đồng phục là mày mặc. Bảo mày tập thể dục là mày cũng đi. Mày nói xem sao mày nghe lời cậu ta vậy? Không lẽ mày thích cậu ta? Từ Tử Minh nhướng mày nhìn cậu. Dù Miêu Uyển không đẹp bằng Ngân Mãn Nguyệt, nhưng cũng đâu xấu. Nhất là còn là học bá. Phải nói là đẹp nhất trong số các học bá. Tạ Vọng khẽ mắng. Mấy chuyện này chẳng liên quan gì cậu ta cả. Cậu đến trường là vì Ngân Mãn Nguyệt muốn cậu đến. Cậu mặc đồng phục là vì muốn mặc đồ đôi với Ngân Mãn Nguyệt. Cậu đi tập thể dục cũng chỉ vì muốn được nhìn thấy cô ấy. Sao lại bị hiểu nhầm là thích lớp trưởng chứ? Từ Tử Minh ồ một tiếng. Mắt đảo một vòng. Vậy xem ra anh thích Hoa Khôi rồi. Tạ Vọng thừa nhận. Còn dặn dò. Vậy sau này đừng hiểu lầm nữa. Hiểu lầm không quan trọng. Trần Tinh Chu nói. Không quên mỉa Từ Tử Minh. Cậu ấy là con chó ngốc. Quan trọng là Hoa Khôi có hiểu lầm không? Tạ Vọng trầm mặt. Câu này mới là trọng điểm.
Ba người cùng nhau bước vào nhà vệ sinh. Rất nhanh sau đó lại có tiếng bước chân lục tục vang lên, kèm theo là tiếng trò chuyện. Má ơi, thật không vậy? Bá đạo học đường Tạ Vọng vì yêu mà quay đầu, muốn cố gắng vươn lên. Tạ Vọng đang ở trong buồng vệ sinh nghe thấy tên mình, nhíu mày một cái, không lên tiếng. Thật mà, người bên lớp 7 nói cậu ấy đến trường còn mặc đồng phục. Dù sao thì lớp trưởng bọn họ nói gì cậu ấy cũng ngoan ngoãn nghe lời. Ghê thật, xem ra lần này Tạ Vọng nghiêm túc rồi. Lớp trưởng lớp 7 là ai vậy? Có phải là mỹ nữ học bá kia không? Đúng rồi, cũng không xấu nhỉ. Khá ổn đấy chứ. Tạ Vọng mà để mắt cũng hợp lý thôi. Tạ Vọng không nhịn được lên tiếng, lão tử phục thật rồi. Mắt thẩm mỹ của lão tử từ khi nào mà tệ vậy chứ? Trong chớp mắt, cả nhà vệ sinh im ắng đến mức nghe được tiếng kim rơi. Cậu kéo quần lên, một cước đá văng cửa buồng. Lạnh mặt rửa tay xong bước ra khỏi nhà vệ sinh, tựa vào lan can cầu thang, buồn bực hút thuốc. Từ Tử Minh theo ra, thấp giọng hỏi Vọng ca không đi tập thể dục à? DT mẹ tập gì nữa cậu rối bời. Giờ ngoài kia toàn đồn cậu thích lớp trưởng. Cậu ấy chắc cũng nghe thấy rồi. Liệu có hiểu lầm không? Trong lúc Tạ Vọng đang mâu thuẫn, Miêu Huyền làm bài thể dục mà hồn vía để đâu đâu. Quay đầu nhìn về phía cuối hàng mấy lần, nhưng vẫn không thấy bóng dáng Tạ Vọng đâu. Sắc mặt cũng vì thế mà khó coi. Tạ Vọng rốt cuộc bị gì vậy? Không phải là nghe lời cậu sao? Sao giờ lại thật sự không đến? Miêu Huyền mặt lạnh tanh. Vừa hết tiết thể dục đã sải bước quay về lớp. Vương Tư Giao đi sau nhìn theo, vừa sờ cằm vừa nói với Ngân Mãn Nguyệt. Tạ Vọng lần này không nghe lời cậu ấy. Giữa hai người đó, chẳng lẽ thực sự không như tôi nghĩ sao? Ngân Mãn Nguyệt chậm rãi nói. Hai người họ vốn dĩ chẳng có gì, nhưng Tạ Vọng đúng là có đến trường, còn mặc đồng phục. Vương Tư Giao vẫn còn rối rắm. Ngân Mãn Nguyệt nghĩ, có thể hơi tự luyến, nhưng cô cảm thấy chuyện cậu đến trường chắc có chút liên quan đến mình. Còn mặc đồng phục thì không rõ. Hai người quay lại lớp học. Lớp đã gần đầy đủ. Ngân Mãn Nguyệt nhìn thoáng qua Tạ Vọng, Từ Tử Minh và Trần Tinh Chu vẫn chưa thấy đâu. Cô ngoan ngoãn ngồi lại vào chỗ. Ngay lập tức cảm thấy bầu không khí căng thẳng. Miêu Huyền bên cạnh đang cúi đầu đọc sách, chỉ là bàn tay cầm bút hơi siết chặt. Cô cẩn thận lấy sách hóa ra. Đúng lúc đó, một tiếng bước chân lười biếng vang lên, kèm theo là tiếng cười ha hả của Từ Tử Minh. Cả lớp lập tức tỉnh táo hoàn toàn, đồng loạt nhìn về phía cửa. Ba người vừa đúng bước vào, chuông báo vào học cũng vang lên. Từ Tử Minh và Trần Tinh Chu đi về chỗ ngồi phía sau, còn Tạ Vọng thì bước thẳng lên bục giảng. Các bạn trong lớp thấy vậy lặng lẽ nín thở. Thầy dạy hóa vừa vào, thấy có người đứng chiếm chỗ của mình, nhíu mày. Tạ Vọng, sắp vào học rồi. Về chỗ ngồi ngay. Tạ Vọng quay đầu, cười ngạo nghễ xin lỗi thầy. Làm phiền thầy 2 phút. Em có chuyện cần làm rõ ngay bây giờ. Bị người khác hiểu lầm thì cậu không quan tâm, nhưng chỉ cần nghĩ đến việc cậu ấy hiểu lầm cậu dù chỉ 1 giây, cậu cũng thấy không chịu nổi. Nói xong lại quay về phía cả lớp, cúi mắt xuống. Lập tức chạm phải ánh nhìn tò mò của cô tiên nhỏ da trắng nõn. Đôi mắt đen láy lấp lánh như nước, nhìn cậu đầy hiếu kỳ. Gương mặt ấy trông thật mềm mại, ánh mắt lại dịu dàng. Đôi môi hồng hồng hé mở, lộ ra hàm răng trắng đều mơ hồ. Ngoan ngoãn đến mức khiến người ta nảy sinh tà niệm. Cổ họng cậu ngứa rát, vội rời mắt đi. Hắng giọng, vào chủ đề chính. Nghe nói có người đang đồn tôi thích lớp trưởng. Tại đây tôi xin làm rõ một chút. Lão tử không có hứng thú với cậu ta. Trước đây không có, hiện tại không có, sau này cũng không có. Ai còn dám đồn bậy mà để tôi nghe thấy, lão tử không ngại tìm người đó nói chuyện đàng hoàng một phen. Cậu hơi nghiêng người về phía trước, hai tay đặt lên bục giảng. Chiều cao hơn 1m8, cộng thêm gương mặt lạnh lùng thờ ơ, tạo nên cảm giác áp lực cực mạnh. Nghe rõ hết chưa? Cách cậu nói chuyện còn khiến người ta muốn phục tùng hơn cả giáo viên chủ nhiệm. Nói xong một câu, liền thấy phía dưới từng người gật đầu. Đặc biệt là cô gái của cậu, gật đầu chậm rãi như thỏ con ngốc nghếch, đôi mắt lấp lánh nhìn cậu, khóe môi còn mang theo nụ cười dịu dàng. Tạ Vọng bị nhìn đến mức đầu nóng bừng, không hiểu sao lại tiếp lời. Về việc lão tử đến trường mặc đồng phục, đúng là vì một người. Câu nói này như một tiếng sét giữa trời quang, làm cả lớp sôi trào. Bá đạo học đường lại muốn công khai chuyện yêu đương ngay trên lớp. Tin chấn động thế này, ai mà không tò mò. Từ Tử Minh lập tức huýt sáo thật to. Rõ là biết rồi, mà còn cười lớn hùa theo hỏi ô ô ô ô. Ai vậy Vọng ca? Người đó là ai thế? 17-18 tuổi là tuổi nhiệt huyết sôi sục. Có người mở màn reo hò.
Người khác cũng phụ họa theo. Chẳng mấy chốc cả lớp học đều là tiếng hét phấn khích của đám con trai. Chính là Vọng ca đó. Nói với bọn em đi, người đó có phải trong lớp mình không? Vọng ca đỉnh thật. Vọng ca uy vũ. Ai vậy, ai vậy, ai vậy? Không biết ai đó đột nhiên hô theo nhịp. Rồi nhanh chóng được mọi người hưởng ứng. Ngay cả các bạn nữ trong lớp cũng đều ánh mắt nóng bỏng, nhìn về phía cậu thiếu niên trên bục giảng. Thầy dạy hóa, cũng là nam, tựa vào tường nhìn cảnh tượng này. Khóe môi cũng không nhịn được nở nụ cười. Nhưng vì là giáo viên, chưa được bao lâu, ông chuẩn bị mở miệng ngăn lại, thì bên ngoài cửa sổ đột nhiên vang lên một tiếng báo cáo. Đang làm cái gì đó? Vào học chưa mà la ó cái gì? Lớp các em sao vậy hả? Điền Khải Minh không biết đến từ lúc nào. Vừa nói vừa sải bước vào lớp. Đứng ở cửa, hai tay chắp sau lưng. Cái bụng phệ căng tròn lộ ra rõ ràng. Mặt đen sạm đầy nếp nhăn. Hai mắt trợn trừng. Trông hệt như một ông già khó ở sắp bùng nổ. Điền Khải Minh là thầy giám thị của trường. Lúc nổi giận thì cũng khá đáng sợ. Chỉ trong chớp mắt, đã dập tắt được đám thiếu niên thiếu nữ đang náo loạn. Một giây trước lớp học còn ổn như chợ. Giây sau im phăng phắc như tờ. Điền Khải Minh hừ lạnh một tiếng. Ánh mắt nghiêm nghị quét qua mọi người. Tất cả cúi đầu im thin thít như tượng. Lúc này ông mới nhìn về phía cậu thiếu niên ngạo nghễ đứng trên bục giảng. Tạ Vọng, lại là em à? Tim Điền Khải Minh nghẹn lại. Thực sự hết cách với tên ngang ngược không ăn mềm cũng chẳng ăn cứng này rồi. Chỉ còn biết dùng cảm xúc chân thành để trút giận. Đã vào tiết học rồi còn đứng trên bục làm gì? Bộ em là giáo viên à? Muốn giảng bài chắc? Không ạ, cậu thiếu niên bị quát lạnh mặt. Sắc mặt vẫn không đổi. Vẫn mang nụ cười lười biếng. Em đâu biết giảng bài. Mà có giảng, thầy có trả lương cho em không? Điền Khải Minh trợn mắt phồng má. Biết mình không biết giảng còn đứng đó làm gì? Khoe là mình cao à? Còn đòi tôi trả lương. Tôi không đánh em là may rồi đó. Mau xuống đi. Đừng cản trở tiết học của người ta nữa. Được rồi, cậu ta hiếm khi ngoan ngoãn như vậy. Còn cúi đầu với giáo viên hóa, gật nhẹ nói. Thầy dạy đi ạ. Đừng mà Vọng ca, cậu còn chưa nói người đó là ai. Không biết thằng nam sinh nào cúi rạp mặt, giọng thì the thé như đàn bà. Bất thình lình lại chen vào một câu như vậy. Cả lớp lập tức cười ầm lên. Điền Khải Minh tức đến suýt nữa nhảy dựng. Tất cả im lặng cho tôi, là ai nói đấy? Lúc này, giọng điệu lười biếng của Tạ Vọng lại vang lên. Lão tử không nói, đoán đi. Một loạt tiếng xịt nổi lên khắp nơi. Giáo viên hóa thấy bụng Điền Khải Minh như sắp nổ tung vì tức. Thầm nghĩ không thể để ông ta phát nổ thật, liền nhanh chóng cầm sách bước lên bục giảng. Trình tề tuyên bố. Được rồi các em, chúng ta bắt đầu học thôi. Điền Khải Minh bị đám nhóc con này chọc cho huyết áp tăng vọt. Hai mắt tối sầm. Đứng ngay cửa lớp mười mấy phút sau mới hầm hầm rời đi. Những tin tức liên quan đến Tạ Vọng chưa bao giờ không gây sóng gió. Tin đồn giữa cậu ta và Miêu Uyển truyền đi rất nhanh. Nhưng tin cậu ta tự mình lên tiếng làm rõ còn lan nhanh hơn. Buổi sáng hôm đó đã bay khỏi Nhất Trung. Chiều cùng ngày đã lan khắp các trường trung học trong thành phố Hát. Ngay sau đó, có người trong cuộc tiết lộ một quả tin tức còn sốc hơn. Đó là Tạ Vọng đã chia tay với hoa khôi trường nghề Nguyễn Phi Phi. Lớp khác thế nào không rõ. Chứ lớp 7 thì bàn luận chuyện này cả một ngày. Mọi người dựa vào những mảnh vụn thông tin, phân tích nghiêm túc và rút ra kết luận. Lần này Tạ Vọng có vẻ là nghiêm túc thật. Trước đây tuy cũng từng quen không ít cô gái, nhưng chưa từng ai được cậu ta công khai như vậy. Thế nên cả đám càng thêm tò mò muốn biết. Rốt cuộc là ai mà khiến bá đạo học đường nổi tiếng ăn chơi lại coi trọng đến vậy. Trước giờ học tiết tự học cuối cùng, Vương Tư Giao kéo Doãn Mãn Nguyệt ra hành lang hóng gió. Doãn Mãn Nguyệt cúi đầu đọc sách quá lâu. Cô sống hơi đau nên đang dùng tay xoa xoa cổ. Vương Tư Giao làm nhảm bên cạnh. Cho cậu biết nhé. Tôi có người quen trong tình báo. Nói rằng hôm nay Nguyễn Phi Phi đến trường. Hai mắt sưng như quả đào ấy. Doãn Mãn Nguyệt lơ đễnh một tiếng. Tính cậu ta vốn ngoan ngoãn, không mấy hứng thú với mấy chuyện ồn ào. Vương Tư Giao thì quen rồi. Ngược lại còn hả hê. Tuy nói rằng bạn gái của Tạ Vọng chưa bao giờ kéo dài quá 1 tháng. Nhưng Nguyễn Phi Phi thì nhanh quá đi. Mới có 4 ngày, nghe bảo Nguyễn Phi Phi còn đánh nhau để giành Tạ Vọng về. Kết quả là cậu ta chẳng thèm để tâm đến cô ta. Thực ra Nguyễn Phi Phi cũng rất xinh. Vậy mà Tạ Vọng nói bỏ là bỏ. Con mắt của Vọng ca đúng là cao thật đấy. Hai lớp cạnh lớp 7 là lớp 6 và lớp 8. Trong đó đều có bạn cùng lớp cũ hồi năm nhất. Đang nói chuyện thì có người gọi Vương Tư Giao và Doãn Mãn Nguyệt. Doãn Mãn Nguyệt quay lại chào. Viên Viên, Tiểu Khắc.
Vương Viên Viên và Hạ Tiểu Khắc là bạn của Vương Tư Giao, cũng ở trong nhóm tình báo, có quan hệ rất thân thiết, nên cũng chơi khá thân với Doãn Mãn Nguyệt. Vương Tư Giao vừa thấy hai người liền như tìm được tổ chức. Ba người vây quanh Doãn Mãn Nguyệt, toàn thảo luận về Tạ Vọng. Nội dung cũng không ngoài chuyện cảm khái Tạ Vọng đa tình, Tạ Vọng đẹp trai, Tạ Vọng kén chọn, Vọng ca kén vậy. Ngay cả một người đẹp như Nguyễn Phi Phi cũng bỏ. Lần này để ý ai? Chắc phải đẹp hơn Nguyễn Phi Phi nữa chứ. Hạ Tiểu Khắc đột nhiên nói. Vương Viên Viên lập tức phản bác. Nguyễn Phi Phi dáng chuẩn lại còn biết trang điểm ăn mặc. Ai còn đẹp hơn được Nguyễn Phi Phi chứ? Là ai vậy? Hạ Tiểu Khắc im lặng. Vương Tư Giao nhíu mày suy nghĩ. Ánh mắt lướt ngang sang Doãn Mãn Nguyệt bên cạnh. Ánh mắt lập tức sáng lên. Tớ biết rồi. Dưới ánh nhìn khó hiểu của mấy người kia, cô cười hì hì. Khoác tay qua cổ Doãn Mãn Nguyệt lắc lắc. Người đẹp hơn Nguyễn Phi Phi chắc chắn là Nguyệt Nguyệt nhà chúng ta chứ ai. Tớ thấy Nguyệt Nguyệt là xinh nhất rồi, không chấp nhận phản bác. Nguyệt Nguyệt đúng là đẹp thật. Nhưng mà cậu ấy ngoan quá. Nếu thật sự ở bên Tạ Vọng, chắc không chịu nổi đâu, Khắc ca nói thật lòng. Rồi còn dặn dò thêm. Nguyệt Nguyệt à, Tạ Vọng đẹp trai thì đúng thật. Nhưng cậu nhất định đừng có tiếp xúc với cậu ta quá nhiều nhé. Tớ sợ cậu bị tổn thương đó. Một tiểu tiên nữ ngoan ngoãn như vậy, mỗi lần nhíu mày một cái là cả bọn đã đau lòng. Nếu Tạ Vọng làm cậu bị tổn thương, e là bọn họ còn khó chịu hơn cả cậu ấy. Vương Viên Viên cũng gật đầu liên tục. Đúng rồi đó, Vọng ca quá lăng nhăng. Tưởng tượng thì được, chứ mà dính vào thì mất nửa cái mạng. Thật ra Vương Tư Giao thấy, Nguyệt Nguyệt với Tạ Vọng một người là tiểu tiên nữ ấm áp, một người là ác long bất kham. Nghe thôi đã thấy cuốn rồi. Hai người để cạnh nhau, một ngoan một hư. Nhìn còn hút mắt hơn nữa. Nhưng mà vừa nghĩ đến cái sự trai hư của Tạ Vọng, trong lòng cô lập tức dâng lên bản năng muốn bảo vệ Doãn Mãn Nguyệt. Cô nhập hội. Nguyệt Nguyệt nghe lời nha, chúng mình đừng dây vào Vọng ca. Thấy là đi đường vòng luôn. Doãn Mãn Nguyệt biết họ là lo cho mình. Cậu cười ngoan ngoãn nhưng không hề gật đầu đồng ý. Cậu biết thiếu niên ấy tốt đến nhường nào. Từng nghe nhịp tim gấp gáp của cậu ấy. Từng cảm nhận tình yêu mãnh liệt từ cậu ấy. Từng được cậu ấy yêu bằng cả lòng thành kính, cuồng nhiệt và khắc cốt ghi tâm. Làm sao mà cậu không yêu cho được? Nếu đời này cậu không còn yêu người ấy nữa, cậu còn có thể tự nhủ âm thầm bảo vệ từ xa. Chỉ cần thấy người ấy hạnh phúc là được rồi. Nhưng ở kiếp này, ánh mắt cậu ấy nhìn cậu vẫn giống như đời trước. Thậm chí còn rực cháy hơn. Cậu không thể buông tay nữa. Cậu muốn dùng cả đời này để bù đắp lại tình yêu mà người ấy đã trao. Kể cả phải dâng hiến thân xác, linh hồn và cả những tháng năm dài đằng đẵng về sau. Cậu cũng cam tâm tình nguyện. Chuông vào lớp vang lên. Mấy người vẫn chưa đã thèm tám chuyện. Luyến tiếc mà tách ra. Doãn Mãn Nguyệt về lớp đã thành thói quen. Vẫn ngoái đầu về phía cuối lớp nơi Tạ Vọng ngồi. Thiếu niên ấy đang gác một chân lên ghế của Hứa Tử Minh. Một tay khoác lên bàn. Tay kia thì cầm mấy lá bài. Ánh mắt hờ hững cụp xuống. Hứa Tử Minh không biết nói gì. Tạ Vọng cười xấu xa. Tùy tiện ném ra một lá bài khiến Hứa Tử Minh nhảy dựng lên định nhìn. Cậu ta ngả người ra sau. Nhấc chân đá Tử Minh một cú. Giọng nói trầm thấp lành lạnh lại vô cùng rõ ràng. Con trai đừng có quậy. Hứa Tử Minh mặt dày. Gọi cậu là ba luôn, cậu thu lại lá bài hồi nãy đi. Tạ Vọng không thèm trả lời. Thử gọi nghe chơi xem nào. Doãn Mãn Nguyệt khóe môi khẽ cong. Cậu ta cảm nhận được có ánh mắt đang nhìn mình. Ánh mắt đối diện là Miêu Uyển. Nét mặt thu lại nụ cười. Ngoan ngoãn ngồi vào chỗ. Miêu Uyển lườm cậu ta một cái. Đứng lên nói. Im lặng nào, vào lớp rồi. Mọi người đừng nói chuyện nữa. Cả lớp ít nhiều đều quay sang nhìn cậu ta. Chuyện Tạ Vọng làm rõ tin đồn buổi sáng. Dường như chẳng ảnh hưởng mấy đến uy danh của Miêu Uyển. Chẳng bao lâu sau, giáo viên chủ nhiệm Lưu lão sư tới. Ông đi một vòng quanh lớp, rồi gõ nhẹ vào bàn Miêu Uyển. Miêu Uyển đứng lên đi ra ngoài cùng thầy. Ước chừng vài phút sau, Miêu Uyển quay lại, gõ nhẹ lên bàn Doãn Mãn Nguyệt. Doãn Mãn Nguyệt đang vắt óc giải đề toán, giật mình ngẩng đầu lên. Miêu Uyển mặt nghiêm nghị ngồi xuống, giáo viên chủ nhiệm gọi cậu. Doãn Mãn Nguyệt ngạc nhiên, mang tâm thế hoài nghi đi đến văn phòng. Gõ cửa, báo cáo. Lưu Quế Vinh quay đầu lại mỉm cười nói, Mãn Nguyệt, vào đi. Khi Doãn Mãn Nguyệt đến trước mặt, ông ấy đặt bài tập đang chấm xuống. Nhìn thiếu nữ trẻ trung xinh đẹp quá mức trước mặt. Trong lòng lại một lần nữa kinh ngạc, đúng là đẹp thật. Bao năm đứng lớp, ông từng thấy không ít học sinh xinh đẹp. Mỗi người mỗi vẻ. Nhưng Doãn Mãn Nguyệt là kiểu mà chỉ cần nhìn một lần là ghi nhớ mãi. Gương mặt như vậy,
Thêm 2 năm nữa phát triển hoàn chỉnh, không biết sẽ động lòng người đến cỡ nào. Lưu Quế Vinh rất thích Doãn Mãn Nguyệt. Cậu tuy xinh đẹp nhưng lại rất ngoan, là hoa khôi của trường. Có không ít người theo đuổi cậu ngoài giờ, nhưng cậu vẫn luôn ngoan ngoãn chuyên tâm học tập. Chỉ là thành tích học tập vẫn luôn ở mức trung bình, đặc biệt là môn toán yếu nhất. Thầy tìm em có việc gì ạ? Doãn Mãn Nguyệt lễ phép hỏi. Lưu Quế Vinh thu lại suy nghĩ. Trước mặt học sinh ngoan thì ông luôn cười rất tươi. Hai má hơi nhăn lại. Mãn Nguyệt à, em biết mỗi năm trường đều có buổi khai giảng văn nghệ phải không? Doãn Mãn Nguyệt gật đầu. Lưu Quế Vinh tiếp lời. Văn nghệ khai giảng chỉ còn 1 tuần nữa. Giờ tập luyện thì hơi gấp. Thầy biết hồi cấp 2 em từng đạt giải nhất toàn tỉnh về múa ba lê, mà em lại là ủy viên văn nghệ của lớp mình. Vậy nên lần này, em lên sân khấu biểu diễn một tiết mục nhé. Doãn Mãn Nguyệt nghẹn thở, hốc mắt dần đỏ hoe. Cậu bắt đầu học múa từ năm 4 tuổi. Tình yêu với múa là thật lòng. Kiếp trước vụ tai nạn giao thông khiến cậu liệt nửa người. Không chỉ hủy hoại cơ thể, mà còn khiến ý chí và ước mơ héo mòn. Cậu chỉ có thể nằm trên giường. Không biết bao lần thở dài với đôi chân tàn. Không biết bao đêm lặng lẽ chôn nước mắt trong chăn. Yêu múa càng sâu, nỗi đau khi không thể múa lại càng day dứt, thống khổ. Nhưng giờ đã trọng sinh, cậu lại có thể múa. Không ngờ nhanh đến thế, đã có thể làm điều mình yêu nhất. Toàn thân Doãn Mãn Nguyệt sôi trào. Một cảm xúc mãnh liệt bùng lên. Cậu siết chặt tay, cố kìm nén, nhưng nước mắt vẫn không ngăn được. Từng giọt lớn rơi xuống. Lưu Quế Vinh thấy cậu khóc đến thương tâm, có chút hoảng hốt, vội nói, Mãn Nguyệt, em sao thế? Có phải thầy ép em quá không? Không sao đâu, nếu em không muốn múa thì... Em muốn múa. Doãn Mãn Nguyệt lau nước mắt, nghẹn ngào. Em muốn múa, chỉ là em thấy cơ hội này thật hiếm. Em rất xúc động. Lưu Quế Vinh cười gượng. Cảm xúc này cũng quá mãnh liệt rồi. Ông đưa mấy tờ giấy cho Doãn Mãn Nguyệt lau nước mắt. Đã vậy thì em chuẩn bị tiết mục cho tốt nhé. Phòng tập của trường, thầy cũng đã xin phép giúp em rồi. Doãn Mãn Nguyệt đúng là cần chỗ luyện tập. Cậu vừa mới trọng sinh, 3 năm không động đến việc múa, chắc chắn còn cứng. Cậu gật đầu. Vậy em cảm ơn thầy ạ. Được rồi, em chờ thầy một chút. Thầy đi lấy chìa khóa cho em. Lưu Quế Vinh nói rồi rời khỏi văn phòng. 10 phút sau ông quay lại, đưa chìa khóa cho cậu. Phòng múa số 2. Em có thể đến tập sau giờ học. Chỉ còn 1 tuần, hơi vất vả nhé. Không vất vả ạ. Em phải cảm ơn thầy đã cho em cơ hội mới đúng. Doãn Mãn Nguyệt nói đầy cảm kích. Lưu Quế Vinh mỉm cười. Không có gì. Em về lớp đi nhé. Tiện thể gọi cả Hy vọng qua đây. Doãn Mãn Nguyệt ở văn phòng gần 20 phút. Khi quay lại lớp học, thì thấy rất nhiều bạn học đang tò mò nhìn về phía cậu. Đặc biệt là Vương Tư Giao ngồi phía trước. Cô ấy liên tục nháy mắt với cậu. Cậu mỉm cười nhẹ, đáp lại ánh mắt trấn an. Rồi dưới ánh nhìn của mọi người, cậu đi tới trước mặt Tạ Vọng. Tạ Vọng đã chú ý tới cậu từ lúc bước vào. Thấy cậu đang trong giờ học mà đi đến trước mặt mình. Anh ngẩn người một chút. Có chuyện gì sao? Thiếu nữ nhỏ nhẹ lên tiếng. Tạ Vọng, giáo viên chủ nhiệm gọi cậu đến văn phòng. Từ Tử Minh cười xấu xa, chắc là vì lúc học hóa. Vọng ca công khai tỏ tình ấy mà. Nói xong còn liếc nhìn Doãn Mãn Nguyệt. Tạ Vọng lập tức vỗ vào đầu hắn. Ngón tay thon dài che kín mắt hắn. Rồi đứng dậy, Anh biết rõ tiếng tăm của mình. Lúc trêu chọc thì là chuyện giữa hai người. Trước mặt nhiều người thế này, không muốn để cậu bị bàn tán. Anh chỉ có thể giữ khoảng cách, giả vờ thờ ơ. Doãn Mãn Nguyệt thấy anh đi ra ngoài, cũng nhanh chóng quay lại chỗ ngồi. Tạ Vọng ung dung bước đi, bước chân chậm rãi theo sau. Hai người cách nhau không xa, chênh nhau chưa đầy 1 mét. Anh có thể nhìn thấy đỉnh đầu xinh đẹp của thiếu nữ, chiếc cổ thon dài trắng mịn, cùng với vết hằn mờ mờ của dây áo mảnh dưới đồng phục hè. Tai Tạ Vọng đỏ lên, âm thầm rủa một câu, khốn kiếp. Ngày thứ 6, lúc tan học là thời điểm kích động nhất tuần. Gần đến giờ tan trường, mọi người gần như đã thu dọn xong xuôi. Chỉ chờ chuông reo là lao ra khỏi lớp. Doãn Mãn Nguyệt bình thường rất ngoan, nhưng thứ 6 này cũng hiếm khi hơi nghịch. Chỉ là cậu làm việc chậm. Đã quen như vậy rồi. Khi chuông vang lên, mọi người ùa ra như thủy triều. Thì cậu mới vừa sắp xếp xong cặp sách. Vương Tư Giao có lớp đàn cổ tranh, học cùng với Vương Viên Viên lớp bên. Vừa chạy ra ngoài vừa lớn tiếng chào tạm biệt. Nguyệt Nguyệt, thứ 2 gặp nhé. Thứ 2 gặp, Doãn Mãn Nguyệt còn chưa kịp nói xong, thì cô ấy đã biến mất dạng. Cậu cười nhẹ, đeo cặp lên rồi lại nhìn về phía cuối lớp.
Tạ Vọng vẫn chưa quay lại. Từ Tử Minh và Trần Tinh Chu chạy còn nhanh hơn thỏ. Giờ cũng chẳng thấy đâu. Nghĩ đến chuyện lần trước anh hẹn cậu đi thư viện vào thứ Bảy, mà vẫn chưa nhận được câu trả lời, nên cậu quyết định chờ thêm 10 phút. Thế nhưng 10 phút sau, cả người trực nhật cũng chuẩn bị về. Tạ Vọng vẫn chưa quay lại. Ôn Yên Nhiên thấy cậu còn chưa về, ngạc nhiên hỏi, Nguyệt Nguyệt, cậu vẫn chưa đi à? Đang đợi người, Doãn Mãn Nguyệt gật đầu. Chắc anh ấy có việc nên đi trước rồi. Vậy mình cũng về trước đây. Hai người kiểm tra lại cửa sổ, đảm bảo đã khóa kỹ, rồi cùng nhau rời khỏi cổng trường. Doãn Mãn Nguyệt không đạp xe về nhà, mà đến tiệm cháo nhà mình ở khu Triều Dương. Năm nay nhà cậu mới mở tiệm cháo, buôn bán rất tốt. Bố mẹ ngày nào cũng tất bật trong tiệm nhỏ, rất vất vả, nên mỗi kỳ nghỉ cậu đều đến phụ giúp. Tiệm chủ yếu bán bữa sáng, nhưng vì Hát Thị ở miền Bắc, người miền Bắc buổi tối cũng có thói quen ăn cháo, nên phải làm việc đến hơn 9 giờ đêm. Khi Doãn Mãn Nguyệt đến nơi, đúng lúc gặp khách quen. Người đó vui vẻ chào hỏi, Nguyệt Nguyệt tan học rồi lại tới giúp bố mẹ à? Vâng ạ, cậu cười dịu dàng. Thành thục bước vào sau quầy, cởi cặp sách, đeo tạp dề và mũ, thay thế cho Triệu Thục Lan đang bận rộn không xuể. Triệu Thục Lan thấy anh ấy đến đúng lúc, Triệu Thục Lan thật sự thở phào nhẹ nhõm. Sau khi yên tâm giao lại cho con gái, bà chỉ phụ trách múc cháo và bưng đồ ăn cho khách. Tiệm đông khách, cả nhà bận đến mức không có thời gian uống ngụm nước. Mãi đến 9 giờ tối, khi bán hết cháo mới được ngồi xuống nghỉ ngơi. Triệu Thục Lan hỏi, Nguyệt Nguyệt, tối nay muốn ăn gì? Mẹ mua cho con nhé. Hôm nay con vất vả rồi. Mẹ muốn mời con một bữa lớn. Doãn Mãn Nguyệt nhìn mồ hôi đầm đìa trên trán mẹ, nhẹ giọng nói, con chỉ vất vả có 2-3 ngày. Mẹ ngày nào cũng mệt như vậy. Giọng cô chậm rãi, ánh mắt đầy đau lòng. Triệu Thục Lan vừa thấy cảm động vừa hài lòng. Chỉ cần thấy con khỏe mạnh, vui vẻ lớn lên, dù bố mẹ có vất vả cũng thấy đáng. Doãn Mãn Nguyệt lấy khăn giấy trong túi, ngồi vào lòng mẹ lau mồ hôi. Vất vả đến đâu cũng phải giữ gìn sức khỏe. Mẹ ơi, mình thuê thêm 2 người phụ việc nhé. Triệu Thục Lan trước đây cũng từng nghĩ đến chuyện này, nhưng vẫn cố gắng chịu đựng, vì nghĩ rằng tiết kiệm được chút nào thì sẽ để dành cho Nguyệt Nguyệt. Thật ra thì chỉ là mệt chút thôi. Làm cha mẹ ai mà chẳng cực khổ. Bà vỗ nhẹ tay con gái. Không sao đâu. Giờ Nguyệt Nguyệt đang tuổi lớn, cần mua quần áo, cần phát triển. Mấy năm nữa còn phải lên đại học. Mẹ giờ vẫn chịu khổ được. Đợi mấy năm nữa, khi mẹ tay chân không còn linh hoạt, thì thuê người cũng chưa muộn. Nghe những lời đó, Doãn Mãn Nguyệt thấy tim đau như dao cắt. Mẹ cậu từng câu từng chữ đều nghĩ cho cậu, nhưng bà lại không hề biết. Năm lớp 11, bà đã ra đi vì ung thư vú, vĩnh viễn rời xa con gái. Bà không chờ được đến ngày con gái vào đại học, càng không thể biết 1 năm sau, con gái bà cũng sẽ mất trong một vụ tai nạn xe. Người chồng mà bà đang dựa vào cũng ra đi trước. Bà sẽ phải đối mặt với một đứa con gái bị liệt suốt đời. Chỉ sau một đêm, tóc bà bạc trắng. Ký ức kiếp trước hiện về từng đoạn, làm tim Doãn Mãn Nguyệt đau buốt. Cậu cúi đầu, nước mắt lặng lẽ rơi. Sau khi ổn định lại cảm xúc, cậu nhẹ giọng nói, nhưng con không muốn mẹ vất vả như thế. Con có thể bớt mua quần áo. Con chỉ muốn mẹ có nhiều thời gian ở bên con hơn. Mẹ à, đã nhiều năm rồi mẹ chưa thực sự nghỉ ngơi. Cũng đã lâu lắm rồi mẹ chưa có thời gian dành cho con. Với lại hôm qua ở trường con nghe nói, có một bạn cùng khối, mẹ bạn ấy vì lao lực mà qua đời. Con rất trẻ mà đã mất mẹ. Con không dám tưởng tượng nếu là con thì sẽ ra sao. Doãn Mãn Nguyệt vừa nói vừa khóc. Triệu Thục Lan tuy là người nóng tính, nhưng cũng rất dễ xúc động, thấu hiểu. Bà tưởng tượng cảnh bản thân rời bỏ con gái xinh đẹp này. Không cam lòng, sợ hãi, đau xót trào lên. Doãn Mãn Nguyệt kiên quyết nói, mẹ, mình thuê người phụ đi ạ. Kiếm tiền quan trọng, nhưng sức khỏe còn quan trọng hơn. Được không mẹ? Triệu Thục Lan quay đầu, nhìn thấy chồng mình vẫn đang bận rộn khi cả nhà đã nghỉ. Nghĩ đến việc sáng nào cũng dậy từ 3 đến 4 giờ. Một ngày ngủ chưa đến 5 tiếng. Bà dứt khoát gật đầu, được rồi, tiền có kiếm mãi cũng chẳng đủ. Miễn là đủ sống là được. Bố mẹ vẫn muốn nhìn thấy con lớn lên, lập gia đình cơ mà. Doãn Mãn Nguyệt xúc động ôm chầm lấy mẹ. Vâng, bố mẹ phải ở bên con thật lâu nhé. Vì vậy, tranh thủ đi kiểm tra sức khỏe tổng quát đi mẹ. Cả bố nữa. Đi khám làm gì? Tốn tiền vô ích. Mẹ và bố con đều khỏe mạnh mà. Đi mà, đi mà. Được rồi, ăn gì thì nói nhanh đi con. Mẹ mắng yêu, đồ nhóc hư, mẹ đồng ý rồi, đừng làm mình làm mẩy nữa.
Về đến nhà, tắm rửa xong cũng đã hơn 10 giờ. Doãn Mãn Nguyệt quay lại phòng mình, lấy điện thoại ra, lướt một vòng trong nhóm quy quy lớp mới tạo. Không thấy Tạ Vọng đâu cả. Chỉ thấy Từ Tử Minh. Cậu do dự một lúc rồi gửi lời mời kết bạn. Từ Tử Minh đang chơi game ở net. Thông báo quy quy bật lên. Thấy ghi chú là Doãn Mãn Nguyệt, cậu hú lên một tiếng kéo tay Trần Tinh Chu. Nhân vật trong game của Trần Tinh Chu bị người khác giết ngay lập tức. Hắn tức đến văng tục. Đồ ngu, giờ này mà mày còn lôi tao làm gì? Từ Tử Minh chỉ vào màn hình. Trời ơi, là Hoa Khôi át quy quy tao. Ý gì đây, không lẽ là cậu ấy thích tao? Thôi xong, thế này thì anh Vọng chặt tay tao mất. Trần Tinh Chu nhìn cậu mà không nói nên lời. Lời nói như dao cứa. Mày đi ăn chút phân cho tỉnh táo đi. Nhanh chóng đồng ý đi, có khi cậu ấy đang tìm anh Vọng đấy. Từ Tử Minh biết Tạ Vọng thích Doãn Mãn Nguyệt. Không dám chậm trễ. Click chấp nhận rồi gửi ngay một icon nháy mắt. Hoa Khôi tìm tớ có chuyện gì thế? Doãn Mãn Nguyệt cẩn trọng nhắn lại. Cậu có cách liên lạc với Tạ Vọng không? Quy quy hay số điện thoại đều được. Từ Tử Minh nói. Tạ Vọng không hay dùng quy quy lắm. Rồi gửi số điện thoại qua. Doãn Mãn Nguyệt ngồi ở mép giường. Suy nghĩ rất lâu mới soạn được tin nhắn đầu tiên gửi cho Tạ Vọng. Tớ muốn hẹn cậu có rảnh không? Tạ Vọng đang lập trình. Bị lỗi liên tục, đang rất bực. Thì thấy một tin nhắn lạ hiện lên. Giữa đêm khuya thế này. Lại là một câu mờ ám như vậy gửi cho một chàng trai tuổi thanh xuân. Anh không ngu. Vừa đọc là biết có người mời chào dịch vụ mờ ám. Anh nhếch mép lạnh lùng đáp lại. Tao không mua dâm, biến chỗ khác mà kiếm ăn. Doãn Mãn Nguyệt đọc tin nhắn liền sững sờ, vừa bực vừa buồn cười. Anh ta lại tưởng cậu là gái gọi. Cậu đỏ bừng mặt, xem lại nội dung mình đã gửi. Rõ ràng rất bình thường mà. Sao anh ta lại nghĩ lệch như thế được? Cũng trách cậu hồi hộp quá. Lần đầu chủ động nhắn tin cho người ta. Căng thẳng đến quên cả ký tên. Để tránh hiểu lầm. Cậu liền nhắn thêm. Là tớ, Doãn Mãn Nguyệt. Bên kia lập tức trả lời bằng một dãy dấu hỏi chấm. Sau đó, trong căn phòng yên tĩnh vang lên tiếng chuông điện thoại. Doãn Mãn Nguyệt bị hù đến giật này. Sợ làm ồn bố mẹ. Cậu vội vàng nhấn nghe máy. Hạ thấp giọng nói. Cậu đợi một chút. Cậu đi tới cửa, tắt đèn. Dựa vào ánh sáng từ điện thoại. Trở lại giường, trùm kín chăn. Vừa ôm điện thoại vừa thì thầm. Tạ Vọng nghe tiếng sột soạt ở đầu dây bên kia. Đoán cậu đang làm gì đó. Chờ một lúc, tiếng động dừng. Hơi thở dịu dàng truyền qua thật gần. Tạ Vọng bỗng thấy bụng dưới nóng ran. Khóe môi bất giác nhếch lên. Doãn Mãn Nguyệt núp trong chăn, nhỏ giọng gọi. Tạ Vọng. Anh ta chỉ nghe thôi mà đã thấy tim như bị nắm chặt. Tạ Vọng nhắm mắt thở mạnh một hơi. Đè thấp giọng nói. Sao tự nhiên gọi điện thế? Cậu khẽ đáp, mang theo chút lúng túng. Tạ Vọng thì bật cười khẽ. Cũng học theo giọng điệu ấy. Cậu dùng giọng thì thầm mềm nhẹ nói. Xác minh thân phận của cậu đi đã. Giờ ngoài kia nhiều cô gái xấu lắm, tớ đẹp trai thế này rất dễ bị để ý. Tớ phải cảnh giác, không thể để bất kỳ ai có cơ hội lợi dụng. Giọng của anh vẫn mang nét lười nhác, tà mị. Nhưng vì là giọng khí mơ hồ nên mang theo chút gợi cảm. Khiến tai Doãn Mãn Nguyệt như tê dần. Mặt cũng bắt đầu nóng bừng. Có thể là do ở trong chăn quá lâu. Nhưng cậu vẫn không chịu chui ra ngoài. Nghe đầu dây bên kia không nói gì. Cậu nghe nghẹn đáp một tiếng. Vậy cậu phải tự bảo vệ mình thật tốt. Đương nhiên, vì vợ tương lai, tớ phải giữ mình như ngọc. Nghĩ tới điều gì đó, Tạ Vọng nhân cơ hội nói hết tâm can. Dù từng có nhiều bạn gái, nhưng tớ rất ngoan. Giờ tớ vẫn còn, trong sáng đấy. Anh ngừng lại một lúc, rồi chậm rãi hỏi. Cậu tin không? Doãn Mãn Nguyệt nhớ đến kiếp trước, lần hai người hôn nhau. Khi đó Tạ Vọng căng thẳng đến nỗi mồ hôi đầm đìa. Khóe môi cậu khẽ cong lên. Tớ tin. Tạ Vọng cảm thấy lời nói của cậu có sức mạnh ghê gớm. Chỉ một câu mà có thể khiến anh như bay lên thiên đường. Anh vốn ghét việc bị cảm xúc chi phối. Nhưng với cậu, anh lại sẵn sàng cam tâm tình nguyện. Anh hớn hở. Cậu mà nói không tin, tớ định cho cậu một cơ hội đấy. Cơ hội gì? Doãn Mãn Nguyệt có chút nóng. Khẽ thở ra một hơi. Tạ Vọng áp điện thoại sát tai. Tham lam và mê đắm lắng nghe giọng nói mềm mại của cậu. Hơi thở của cậu qua ống nghe thổi vào tai anh như luồng điện. Đầu óc anh bắt đầu mơ hồ. Anh cười khẽ, giọng thấp trầm. Một cơ hội xác minh thân phận. Doãn Mãn Nguyệt phản ứng chậm một nhịp. Lúc hiểu ra thì đỏ cả mặt. Anh đang trêu ghẹo cậu sao? Không khí trong chăn như loãng đi. Cậu cảm thấy thở cũng khó khăn.
Liền chui ra thở một chút rồi lại chui vào. Cậu đổi đề tài. Mai tớ định đi hiệu sách Tân Hoa, cậu đi cùng không? Tạ Vọng nghĩ thầm. Người con gái khiến anh mê mẩn từ cái nhìn đầu tiên. Thật sự trong sáng và thuần khiết. Đến mức chẳng hiểu được ám chỉ của anh. Sự ngây thơ ấy khiến anh thấy tội lỗi. Anh không trêu nữa. Khẽ một tiếng rồi nói. Vì cậu đã mời 2 lần, anh đây đành miễn cưỡng đồng ý vậy. Chảnh quá đi. Doãn Mãn Nguyệt mỉm cười. Cậu đúng là người tốt quá đi. Tạ Vọng bắt đầu hối hận vì đã gọi điện lúc nửa đêm. Giọng nói của cậu như mèo nhỏ. Cào vào tim khiến anh ngứa ngáy. Cơ thể anh cũng không giấu nổi phản ứng mãnh liệt. Anh hít sâu một hơi. Dằn xuống những cảm xúc đang cuộn trào. Giữ giọng bình tĩnh. Ngủ sớm đi. Doãn Mãn Nguyệt thì thầm một tiếng. Tạ Vọng đã nghĩ đến cậu đến mức đầu óc toàn màu sắc hỗn loạn. Lại bị cậu nhẹ nhàng gọi như vậy. Anh suýt nữa thở dốc thành tiếng. Nghiến răng, anh hỏi. Còn chuyện gì nữa? 10 giờ sáng mai, gặp ở cửa hiệu sách Tân Hoa nhé. Doãn Mãn Nguyệt dặn rồi lập tức dập máy. Tạ Vọng hít vào mấy hơi thật sâu. Cúi đầu nhìn xuống. Chán nản đi thẳng vào phòng tắm. Cậu không biết. Chỉ một cuộc điện thoại thôi. Mà khiến Tạ Vọng phải ở trong phòng tắm suốt 2 tiếng đồng hồ. Sau khi dập máy, Doãn Mãn Nguyệt chui đầu ra khỏi chăn. Một lúc nghĩ đến chuyện kiểm tra sức khỏe cho ba mẹ. Một lúc nghĩ đến cuộc hẹn với Tạ Vọng. Chẳng mấy chốc đã chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy. Anh đạp xe như mọi ngày nghỉ trước đó. Hướng về tiệm cháo Triều Dương. Tiệm cháo Triều Dương nằm ở phía bắc nhà 2 con phố. Cũng là con phố mà trước kia mỗi lần tiễn cậu về, Tạ Vọng đều dừng ở đó. Trước đây cậu luôn bảo anh dừng ở đầu phố phía đông. Còn tiệm cháo của nhà lại nằm ở phía tây. Mùa hè dù mới hơn 5 giờ. Nhưng mặt trời đã lên cao. Khi Doãn Mãn Nguyệt đi đến con phố có tiệm cháo, cậu từ xa đã thấy một bóng dáng quen thuộc. Dáng người nổi bật của chàng trai. Cộng thêm khí chất phóng khoáng nhưng vẫn thanh nhã trời sinh. Dù không nhìn thấy mặt, cũng không thể nào lờ đi được. Anh lười biếng mặc áo ba lỗ rộng thùng thình. Tựa người vào ghế dưới gốc cây đa. Cổ tựa lên mép tựa ghế. Chiếc mũ đen đội kín cả mặt. 2 chân dài và thẳng mở rộng thoải mái. Bàn tay với các khớp xương rõ ràng buông lỏng trên đùi. Doãn Mãn Nguyệt ngạc nhiên chớp chớp mắt. Đạp xe lại gần. Cậu đứng bên lề đường gọi, Tạ Vọng. Tạ Vọng vừa chợp mắt trong gió sớm ánh bình minh. Lại nghe thấy giọng nói khiến người ta muốn mạng này. Đầu anh hơi cúi xuống. Chiếc mũ lập tức trượt xuống. Anh nheo mắt nhìn cậu. Tay vẫn chuẩn xác bắt lấy chiếc mũ. Mấy giờ rồi? Nhìn khuôn mặt xinh xắn trước mắt, anh hỏi. Doãn Mãn Nguyệt nhìn đồng hồ. Mới hơn 5 giờ chút thôi. Không phải hẹn 10 giờ gặp nhau ở hiệu sách sao? Sao cậu lại chạy đến đây ngủ vậy? Tạ Vọng tối qua ở trong phòng tắm đến tận hơn 12 giờ. Sau đó còn gõ vài dòng code. Nhìn lại đồng hồ đã gần 4 giờ. Anh biết nếu nằm xuống ngủ sẽ ngủ đến tối mất. Vì cuộc hẹn 10 giờ, anh dứt khoát không ngủ nữa. Trực tiếp ra ngoài luôn. Chuyện này tất nhiên anh không định nói cho cậu biết. Tất cả những gì anh làm vì cậu đều là tự nguyện. Không mong được cảm kích hay xúc động. Càng không muốn khiến cậu thấy gánh nặng. Anh muốn có được tình yêu của cậu. Chỉ là tình yêu đó. Không phải cảm giác mắc nợ, biết ơn hay thương hại. Không được ngủ hả? Anh lười nhác nói. Ông đây thích ngủ đâu thì ngủ đó. Chính là muốn vậy, hiểu không? Doãn Mãn Nguyệt nhìn thấy tơ máu trong mắt anh. Khuôn mặt nhỏ nhắn lộ vẻ lo lắng. Cậu không ngủ cả đêm à? Ngủ không được. Doãn Mãn Nguyệt tò mò. Tại sao lại mất ngủ? Cậu đoán xem. Anh nhìn cậu đầy ẩn ý. Dù là cậu chủ động gọi điện, nhưng cậu lại quá đáng yêu, quá dụ hoặc. Chính là phạm quy. Doãn Mãn Nguyệt bị ánh mắt chăm chú của anh nhìn đến đỏ mặt. Khẽ nói như giật mình. Vì tớ sao? Vì chó. Anh bật cười, dứt khoát đổi chủ đề. Quan sát cậu rồi hỏi. Mới 5 giờ, cậu đạp xe đi đâu vậy? Hiệu sách Tân Hoa cách nhà cậu đến 40 phút. Cậu định đạp xe đến à? Doãn Mãn Nguyệt lắc đầu. Tớ định đến tiệm cháo nhà giúp ba mẹ. À đúng rồi, cậu đi cùng tớ đi. Tạ Vọng nhướng mày, cười gian. Không ổn lắm nhỉ? Giờ đã gặp phụ huynh thì có hơi nhanh quá không? Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.